Nếu quý vị xem trên điện thoại, hãy phóng to full màn hình để có trải nghiệm tốt nhất. Nghe nói ngươi chính là Bắc Cảnh Binh Vương. Hôm nay chính là ngày chết của ngươi. Đỗ Phong, ngươi điều tra xem ai phái cô ta tới đây. Ta muốn cho kẻ đó chết không có chỗ chôn. Ngươi chết rồi sẽ không ai có thể ngăn cản ta và Đỗ lão đại. Đỗ Phong, ngươi dám phản bội ta, ta muốn ngươi chết. Thái tử điện hạ tha mạng. Đây là đâu? Ta vậy mà không chết. Thái tử điện hạ tha mạng. Thái tử tha mạng. Đây là ký ức nguyên chủ sao? Ta đường đường là binh vương mà xuyên không vào một tên thái tử phế vật. Thái tử điện hạ. Thái tử điện hạ, đại triều hội đã bắt đầu rồi. Nếu còn không đi, hoàng hậu nương nương sẽ giáng tội đấy. Kiếp này, ta muốn tạo dựng đế quốc thuộc về Bắc Cảnh Binh Vương ta. Thái tử điện hạ đến. Thái tử, người có biết tội không? Nhìn cái tư thế này, đây mà là thái tử giám quốc, rõ ràng là một con rối. Hoàng hậu yếu tâm việc nước, thái tử cả ngày hoang dâm vô độ, triều chính lại đến muộn. Bản vương là nhất quốc thái tử, thiên hạ này đều là của bản vương. Triều hội đến muộn, lại bộ thị lang làm lớn chuyện như vậy, còn xem ta là đại thần tử sao? Tổ gan, chỉ giỏi rào biện, còn không bao quỳ xuống tả tội. Bản vương phụng chỉ của hoàng thượng xử lý việc triều chính. Lời của bản vương chính là ý của hoàng thượng. Hoàng hậu nương nương như vậy là đang nghi ngờ hoàng thượng muốn tạo phản sao? Hoàng thượng lệnh hoàng hậu nương nương cùng lão thần phụ chính, không phải là vì dạy dỗ thái tử đức tài song toàn, cần chính yêu dân sao? Thần cho rằng thái tử điện hạ đức không xứng vị, xin hoàng hậu nương nương nên để một người đức tài song toàn. Xin hoàng hậu nương nương hạ chỉ. Tổ gan, hạ kiếm xuống. Thái sư cũng cho rằng bản thái tử đức không xứng vị. Nếu thật sự là vậy, giết ta đi, phế vật. Ngươi thật sự cho rằng ta không dám giết người sao? Mau hạ kiếm xuống. Lưu Trung Phong, chẳng lẽ ngươi muốn giết vua sao? Thần tuyệt không hài lòng. Thái tử là do hoàng thượng sắc phong, thuận theo ý trời. Vậy bản thái tử chính là xứng đáng với ngôi vị này. Các vị ai khanh nghĩ sao? Cung thỉnh thái tử sớm ngày kế thừa đại thống. Thái tử thiên tuế, thiên tuế. Hôm nay coi như ngươi gặp may. Các vị ai khanh, nếu không còn việc gì thì bãi triều. Chậm đã. Lại bộ thị lang vu oan thái tử, tội đáng chết. Người đâu lôi hắn ra ngoài chém đầu. Thái tử tha mạng. Thái sư cứu ta. Đây đều là ngươi bảo ta nói. Ngươi còn dám nói bậy. Người đâu? Lại bộ thị lang vu oan trung lương, vu oan thái tử, lôi ra ngoài chém đầu thị chúng. Thái sư tha mạng. Đây đều là ngươi bảo ta nói. Chu di cửu tộc cho ta, thật là lòng lang dạ sói. Đồng đội nói bán là bán ngay. Nếu ngươi không còn việc gì nữa thì bãi triều đi. Hoàng hậu và thái sư nắm giữ triều đình. Hộ, binh, hình ba bộ đều không nằm trong tay ta. Chỉ có Trương Bắc tướng quân Đồng Bắc Hải trông còn có vẻ là trung thần. Muốn tự bảo vệ, phải nhanh chóng nghiên cứu một số vũ khí phòng thân. Nước cờ này của hoàng hậu thật đúng lúc.
Ai? Vô liêm sỉ, cút ra ngoài cho ta. Là thái tử phi của bản vương, phục vụ bản vương là chuyện nên làm. Buông ta ra. Ta giết người. Giả vờ thanh cao cái gì? Nói, rốt cuộc hoàng hậu muốn làm gì? Kẻ nào dám xông vào hoàng cung? Tên phế vật đó hôm nay sao cứng đầu thế? Chẳng lẽ trước giờ hắn giả vờ? Xuân Nga, hôm nay để nàng sợ rồi. Không ngờ Trương Vô Cực cũng là người của hoàng hậu. Tham kiến thái sư, huynh trưởng. Hoàng cung đã nằm trong tay chúng ta. Để tránh đêm dài lắm mộng, nên nhanh chóng trừ khử tên phế vật đó. Chẳng lẽ trong cung còn thế lực khác? Bất kể là ai, ta đều sẽ diệt trừ từng tên. Tên phế vật kia thì dễ xử lý rồi, chỉ là thay thế bằng một kẻ không nghe lời. Bát hoàng tử Phong Thiên Minh là con ruột của ta, nhất định sẽ nghe lời ta rằm rắp. Nhưng Phong Thiên Minh cũng mang dòng máu nhà họ Phong. Nếu hắn không chịu nhường ngôi, huynh trưởng, ai nói với huynh Phong Thiên Minh là con ruột của lão già Phong Ngọc Huy? Ai? Người đâu? Có thích khách. To gan, Đông Cung há để ngươi xông vào? Một tên thái tử phế vật, ta muốn vào thì vào, cút ngay. Này, Trương thống lĩnh. Trương thống lĩnh, ngươi không được vào. Kẻ nào dám xông vào Đông Cung? Chán sống rồi sao? Bẩm thái tử điện hạ, Trương thống lĩnh không phân biệt phải trái xông vào Đông Cung. Vừa rồi có thích khách đột nhập vào tẩm cung hoàng thượng, ta phụng chỉ lục soát. Trương thống lĩnh, xem bổn thái tử và thái tử phi giống thích khách sao? Ta xem ngươi là ý đồ mưu phản. Người đâu? Vi thần chỉ là lo lắng cho an nguy của thái tử điện hạ nên mới mạo muội xông vào. Mong thái tử điện hạ bớt giận. Vậy còn không mau cút? Hay là muốn xem bổn vương dạy thái tử phi học đánh vần? Biểu hiện không tệ, từ nay là người một nhà rồi. Mong thái tử điện hạ sau này đừng làm khó nô già nữa. Ra đi. Đa tạ thái tử điện hạ ân cứu mạng. Nói, vì sao đêm khuya lại lẻn vào tẩm cung của hoàng thượng? Có nửa lời dối trá, ta giết người. Thái tử điện hạ, người trước đây suốt ngày hoang dâm vô độ. Thái sư và hoàng hậu nắm giữ triều chính. Lão nô chỉ có thể tự mình điều tra chân tướng, giải cứu hoàng thượng, mới có thể bảo vệ được thiên hạ đại thiên này. Người nói thẳng thật đấy. Lão nô ngu muội. Thái tử điện hạ hùng tài vĩ lược, trí dũng song toàn, đã qua mặt được tất cả mọi người. Giờ thì lão nô cũng yên tâm. Giao Hoàng Lăng lệnh cho thái tử điện hạ. Hoàng Lăng lệnh. Dựa vào lệnh bài này, tìm được thống lĩnh thị vệ Hoàng Lăng Triệu Phong Vân, có thể hiệu lệnh 10 vạn quân canh giữ Hoàng Lăng, giúp điện hạ tiêu diệt gian thần. Đây là ý chỉ của hoàng thượng trước khi hôn mê để lại cho lão nô. Triệu Phong Vân đâu? 10 vạn quân canh giữ đâu? Bẩm thái tử điện hạ, lão nô không biết. Vậy thì cái tấm bài nát này để làm gì? Lão nô không dám. Hoàng thượng trước khi hôn mê chỉ nói 3 chữ: Lăng Vân Bang. Lão nô lần này lèn vào tẩm cung cũng là vì muốn tìm kiếm tung tích của Triệu Phong Vân. Không ngờ lại bắt gặp hoàng hậu âm mưu tạo phản. May được thái tử điện hạ ra tay cứu giúp, cố thủ vô viện. Đường cùng rồi. Xin hỏi thái tử điện hạ, vừa rồi người dùng là thứ gì vậy? Uy lực lớn như vậy, nếu có thứ này lại phối hợp với đồng tướng quân trong ứng ngoài hợp, việc cứu hoàng thượng có lẽ còn có hy vọng. Đó chỉ là tạo khói thôi. Muốn làm lựu đạn cần rất nhiều thuốc súng. Người có biết nơi nào có lưu huỳnh, diêm tiêu và than củi không? Chợ đen kinh thành hẳn là có thể tìm được. Vậy chợ đen ở đâu? Bách Hoa Lâu. Quay về nói với bọn. Hôm nay bổn vương còn bận dạy vương phi học đánh vần. Ngày mai không lâm chiều. Ôi ra, công tử, ngài đến rồi. Chúng ta quen biết sao? Đương nhiên là quen biết rồi. Nhìn ngài đeo ngọc bội tử kim này là biết ngay. Ngài là Lâm công tử. Đúng vậy,
Ta là Lâm công tử. Không biết công tử hôm nay muốn chọn cô nương nào đây? Ta thấy cô được đấy. Hôm nay cô tiếp ta. Công tử thật tinh mắt. Hôm nay để nô ra hầu hạ ngài. Lâm công tử, chúng ta uống một chén. Quý nhân đeo ngọc bội từ kim mà Hắc lão bản nói chính là ngài sao? Đã biết rồi thì đừng dài dòng nữa. Khi nào giao hàng? Công tử, những thứ ngài muốn không dễ kiếm đâu. Tiền không thành vấn đề, nhưng các cô có thể giải quyết được không? Công tử, không biết ngài nghe câu này chưa? Câu gì? Dưới làng miếu, trên đỉnh mây, không có việc gì mà Lăng Vân Bang chúng ta không giải quyết được. Không ngờ Bách Hoa Lâu lại là sản nghiệp của Lăng Vân Bang. Đừng dài dòng nữa, quy củ ta đều hiểu. Nói, người rốt cuộc là ai? Đây là cách Lăng Vân Bang tiếp khách sao? Ta giết người, khoan đã. Lâm công tử đừng trách bang chủ ta nhẫn tâm. Làm nghề này phải cẩn thận. Mua nhiều đồ cấm như vậy, nếu muốn tạo phản, chúng ta không gánh nổi đâu. Ta chỉ đến mua hàng. Bang chủ không phân biệt phải trái, lại muốn vu oan người khác sao? Thân phận của ngươi căn bản không tra được. Đừng giả vờ nữa, nói thật, bổn bang chủ cho ngươi chết thoải mái. Đại nhân, ta thấy người của Phong Thiên Khải và Lăng Vân Bang vào kho rồi. Thái sư của Nhiên đoán không sai. Phong Thiên Khải sau lưng có cao nhân thao túng, không ngờ lại là Lăng Vân Bang. Quân đội đã tập kết, chờ lệnh của đại nhân, giết sạch những người bên trong, một tên cũng không tha. Rõ. Người rốt cuộc là ai? Đây chính là quy củ làm việc của Lăng Vân Bang sao? Giống hệt bọn du côn lưu manh. Đây là thành ý của ta. Lăng Vân Bang ta luôn luôn giữ chữ tín. Nếu người thành tâm muốn mua hàng, ta sẽ tha cho người. Ta, Triệu Phong Vân, nói được làm được. Nhà kho bên cạnh chính là hàng hóa người muốn. Hắn chính là thống lĩnh Hoàng Lăng thủ vệ quân, Triệu Phong Vân. Tốt. Thật sự là trời giúp ta. Triệu Phong Vân, ngươi còn nhớ, sinh là Quân Đại Thiên, chết là Hồn Hiếu Lăng. Hoàng tộc Chí, Hoàng tộc Chí, ngươi rốt cuộc là ai? Tại sao lại có Hoàng Lăng lệnh? Đây là yêu thuật gì? Đây là khoa học, người không hiểu đâu. Bọn họ là ai? Lăng Vân Bang ta ở Đế Đô không có kẻ thù như vậy. Chẳng lẽ là ngươi? Hoàng Linh vệ thống lĩnh Triệu Phong Vân nghe lệnh. Hoàng thượng bị gian thần hãm hại, hôn mê bất tỉnh. Bản vương nhận được thánh chỉ, hạ lệnh cho Hoàng Lăng thủ vệ quân thống lĩnh Triệu Phong Vân triệu tập 10 vạn thủ vệ quân, bình định nội loạn, tru sát gian thần, tiêu diệt nghịch đảng. Ngươi là thái tử Phong Thiên Khải, còn không tiếp chỉ? Vi thần tiếp chỉ, tuân theo ý chỉ của thái tử điện hạ. Đứng dậy đi. Triệu thống lĩnh, hiện tại thủ vệ quân ở đâu? Lăng Vân Bang chính là thủ vệ quân, toàn quân 10 vạn, chỉ nghe thái tử điện hạ sai khiến, điều tra cho rõ ràng, rốt cuộc là kẻ nào dám cả gan ám sát bổn vương. Phế vật, lũ phế vật. Thái sư, thật sự là tên Phong Thiên Khải kia thi triển yêu pháp đó. Lửa cháy ngút trời, đám thuộc hạ đều đã chết hết rồi. Xem ra chúng ta đã xem thường tên tiểu tử đó rồi. Huynh trưởng, không thể chờ đợi thêm nữa, phải nhanh chóng trừ khử hắn, tránh đêm dài lắm mộng. Cũng đến lúc để quân cờ đó hành động rồi.谁？Ngươi là nữ? Tham kiến thái tử điện hạ. Chúc mừng thái tử điện hạ tìm lại vệ quân. Diệt trừ gian thần chỉ là chuyện sớm muộn. Mạt tướng đã triệu tập thuộc hạ, tùy thời đợi mệnh. Tuy vệ quân có 10 vạn đại quân trấn giữ, nhưng
vẫn còn lâu mới đủ. Dù sao Thái tử điện hạ còn có một quân cờ lớn có thể sử dụng. Nói mau, Tú Y vệ. Kẻ phương nào to gan dám đến đại doanh Tú Y vệ do thám? To gan. Thái tử điện hạ đứng trước mặt mà ngươi còn không mau hành lễ tham kiến Thái tử điện hạ. Lục Huyền Linh đâu? Điện hạ, mời đi theo ta. Tháng này lại là 10 vạn lượng bạc ra đi rồi. Cứ tiếp tục thế này, gia sản đều bị ta phung phí hết mất. Ai? Ồ, không ngờ Lục gia quân mỗi tháng có thể lấy ra 10 vạn lượng bạc để nuôi một đám cẩm y vệ. Không biết Thái tử điện hạ giá lâm mà tướng đón tiếp chậm trễ từ xưa đến nay. Làm quan đều là vì tiền tài. Vậy mà Lục gia các ngươi lại tự bỏ tiền nuôi cẩm y vệ. Chẳng lẽ Thái tử điện hạ minh giám mà tướng tuyệt đối không có hai lòng, là bởi vì Tiểu An Tử là thái giám thân cận của bổn vương. Cứ việc nói thẳng, không phải mà tướng không tin tưởng người bên cạnh Thái tử điện hạ, mà là vậy thì sao? Điện hạ, nô tài ra ngoài canh chừng. Bệ hạ đối với Mạc tướng có ân chỉ ngộ, chỉ cần có thể giữ vững lực lượng cầm y vệ cho điện hạ, Mạc tướng cam tâm tình nguyện. Không ngờ lão hoàng đế này còn có bản lĩnh. Chỉ dựa vào một tờ giấy mật và một cái bánh vẽ phong quốc công mà khiến cho Lục Huyền Linh một lòng một dạ. Tiểu Án Tử, mau đi gọi hộ bộ thượng thư đến cho bản vương. Lục Huyền Linh, những năm qua ngươi phải chịu nhiều khổ cực. Bản vương sẽ thay ngươi đòi lại tất cả. Mà tướng nguyện vì điện hạ xông pha khói lửa, chết không chối từ. Thái tử điện hạ, hạ quan công vụ bề bộn, không biết điện hạ cho gọi thần đến có chuyện gì quan trọng. To gan, Từ Vị Nguyên, người có biết tội không? Vi thần luôn làm tròn trách nhiệm, không biết đã phạm phải tội gì. Tú Y vệ là cơ quan tình báo tối quan trọng của Đại Thiên, vậy mà lại rách nát siêu vẹo thế này, nhất định là ngươi tham nhũng quân lương. Người đâu? Bắt hộ bộ thượng thư Từ Vị Nguyên lại. Điện hạ quan uổng quá. Thật sự là những năm gần đây thiên tai liên miên, hạ quan cũng bất lực. Đừng giả vờ với bản vương nữa. Người hãy đến nhà bếp của doanh trại này mà xem. Đừng nói là một hạt gạo, mà ngay cả một hạt muối cũng không tìm thấy. Điện hạ, lương thực vốn đã khan hiếm, sản xuất muối cũng vô cùng khó khăn. Chỉ riêng việc cung cấp cho các tướng quân bốn phương đã là cực kỳ khó khăn. Lấy đâu ra lương thực dư thừa để cung cấp cho Tú Y vệ? Sợ là đại nhân không muốn cung cấp thì có. Thôi được, người không muốn cung cấp, bản vương tự mình làm ra. Điện hạ nói đùa rồi. Lương thực vốn đã khan hiếm, sản xuất muối tinh là điều không thể. Vậy Từ đại nhân có dám đánh cược với bản vương một ván không? Nếu điện hạ có thể làm ra muối tinh, thần nguyện dâng lên một nửa gia sản. Bản vương không chỉ có thể làm ra muối tinh, bản vương còn muốn làm ra thật nhiều muối tinh. Nếu bản vương làm được, vậy thì Từ đại nhân hãy ngoan ngoãn từ chức đi. Nếu bản vương không làm được, vậy thì bản vương sẽ chiếu thư thiên hạ, hạ chiếu xin lỗi người. Được. Đầu tiên đốt lau sậy thành than. Điện hạ, lửa cũng gần được rồi, cho nồi này nguội đi, xay thành bột. Sau đó nhào thành bột, cho vào bát vê thành sợi mì. Sau đó lại làm thành bánh. Cuối cùng cho vào nồi hấp. Sau đó cho vào chảo dầu chiên. Làm xong thì mang cho ta xem. Phế vật, nuôi nó bao nhiêu năm, chuyện còn con này mà cũng không làm được. Chúng ta nên làm gì bây giờ? Chỉ có thể bàn tính lâu dài. Sáng nay ta nhận được tin tình báo, nói hắn ta đến doanh trại Cẩm Y vệ. Hắn ta đến chỗ Lục Huyền Lân của Cẩm Y vệ sao? Tên này luôn cứng đầu cứng cổ. Liệu có phải năm đó Lục gia được lão già trong cung ban ơn? Vậy bây giờ hắn ta có khi nào đã nắm giữ Cẩm Y vệ rồi? Tình báo nói hắn đã nói chuyện rất lâu với Lục Huyền Linh, có thể là muốn giải quyết vấn đề vật tư của Cẩm Y vệ. Số vật tư mà bộ hộ bí mật giữ lại đã được ta xử lý rồi. Phong Thiên Khải không tra được dấu vết, bây giờ tốt nhất là dìm chết chúng. Đáng lẽ ra bổn vương không nên chỉ có một phi tần. Thái tử điện hạ, thần thiết tham kiến Thái tử điện hạ. Đây là chắc phi của Thái tử sao? Kết thông gia với trấn Bắc tướng quân Đồng Bắc Hải, đây chẳng phải là thêm một tầng bảo đảm sao? Hơn nữa Tiểu Bạch cũng được xem là tuyệt sắc giai nhân. Xin Thái tử điện hạ đừng như vậy. Nàng là chắc phi của bổn vương. Bổn vương thân mật với nữ nhân của mình thì đã sao? Thái tử điện hạ, người thật sự bằng lòng cùng thần thiếp
Trước đây là bổn vương đã lạnh nhạt với nàng, bổn vương xin lỗi nàng. Thần thiếp không trách điện hạ. Người đâu? Chắc là người của hoàng hậu. Tiểu An Tử, xử lý sạch sẽ một chút. Vâng. Vậy hôm nay bổn vương sẽ bù đắp cho nàng. Lục Chi Huy, người muốn mưu hại mệnh quan triều đình sao? Tú y vệ các người muốn tạo phản sao? Từ đại nhân, lát nữa người sẽ biết. Bản quan ở đây đã đứng nửa canh giờ rồi. Không làm phiền nữa, cáo từ. Chỉ huy sứ, thái tử điện hạ đến. Thái tử cho gọi ta đến đây. Là bổn vương cho gọi ngươi. Cùng nghênh thái tử điện hạ. Thái tử điện hạ có chuyện gì vậy? Sao lại mời bản quan đến tận doanh trại của Tú y vệ? Từ đại nhân, còn nhớ lời cá cược hôm qua với bổn vương chứ? Sao nào? Chẳng lẽ điện hạ đã tạo ra được lương thực tốt và muối tinh? Bổn vương có thành công hay không? Từ đại nhân xem là biết. Sao vậy? Từ đại nhân không dám xem sao? Đây là cái gì? Thứ này gọi là mì ăn liền. Là bổn vương ngày hôm qua bỏ ra cả ngày trời dùng lương thực cũ chế này. Rất tiện mang theo khi hành quân đánh trận. Hơn nữa, một ngày chỉ cần ăn 2 gói mì, còn tốt hơn cả lương khô. Không thể nào. Nhất định là ngươi mua từ nơi khác đến. Ngươi làm sao có thể chế tạo ra muối tinh? To gan. Dám cả gan nghi ngờ điện hạ. Huyền Linh. Từ đại nhân, chỉ cần ngươi tìm được ở bất kỳ nơi nào trong kinh thành có bán mì ăn liền và kinh doanh giống của bổn vương, thì bổn vương sẽ nhận thua. Sao có thể như vậy? Sao có thể như vậy? Từ đại nhân, ngươi có thể cáo lão hồi hương rồi. Huyền Linh. Thái tử tha mạng. Thái tử, ngươi tha cho ta lần này. Thái sư, cứu ta. Còn mặt mà quay về. Đồ phế vật, không xứng đáng sống. Ai lại đi mang chứng cứ tham nhũng trên người chứ? Phong Thiên Khải đã thu phục được Tú y vệ rồi. Không thể chờ đợi thêm được nữa. Ngươi đi thông báo cho hoàng hậu nương nương. Mau giết hết những người trong cung đi. Bắt thích khách. Các người đối với hắn trung thành như vậy, cuối cùng lại rơi vào kết cục này, thật khiến người ta lạnh lòng. Nàng nói xem có đúng không? Ái phi, tên thích khách to lá gan, dám đêm khuya xông vào phủ thái tử, đưa hết bọn chúng vào đại lao, chờ xử lý. Bẩm thái tử điện hạ, chuyện của Lục Huyền Linh đã xử lý xong rồi ạ. Điện hạ, Hải công công, nghe nói ngươi nhận nuôi một nữ nhi, đưa nghĩa nữ của ông vào cung, ở bên cạnh hầu hạ bổn vương. Đa tạ thái tử điện hạ. Lão nô đa tạ thái tử. Đa tạ điện hạ, đưa nghĩa nữ của người đến bên cạnh hầu hạ ta, có thể giúp người giải trừ nỗi lo. Lão nô nguyện vì điện hạ cúc cung tận tụy. Đây là nghĩa nữ của lão nô, Tần Nhược Lan. Dân nữ Tần Nhược Lan tham kiến thái tử điện hạ. Trước khi đến, Hải công công có dặn dò gì ngươi không? Dạ thưa thái tử, nghĩa phụ dặn Nhược Lan, sau này lời của thái tử chính là thiên mệnh. Biết chứ? Dạ thưa điện hạ, nghĩa phụ từng mời tiên sinh dạy Nhược Lan đọc sách thánh hiền. Vậy sau này ngươi hãy giúp bổn vương xử lý một số việc. Dạ thái tử phi, nàng có điều gì muốn hỏi? Từ nay về sau, hãy hầu hạ điện hạ cho tốt. Nô tỳ nhất định ghi nhớ trong lòng. Nghe nói lần này Hải công công không chỉ tham gia bảo vệ thái tử phi, mà còn để cả con gái nuôi ở lại bên cạnh Phong Thiên Khải. Xem ra lão già này cuối cùng đã chọn phe Phong Thiên Khải. Thế lực của Đông Xưởng cũng không thể xem thường, nhưng lần này ta nhất định phải loại bỏ cái họa tâm phúc này. Đừng nóng vội. Hộ bộ thị lang Kiều Cảnh Huy nói muốn cùng ta uống rượu vui vẻ. Xem ra đã đến lúc hắn phát huy tác dụng rồi. Tham kiến thái tử điện hạ. Người động vào tấu chương. Nô tỳ chỉ là sắp xếp lại tấu chương là để trình lên thái tử phê duyệt. Người to gan, tấu chương là cơ mật quân sự, cho dù là nghĩa phụ của ngươi cũng không dám tự ý xem trộm. Theo luật, tự ý xem trộm tấu chương, tội mưu phản. Đáng chết. Thái tử điện hạ, nô tỳ không dám. Nô tỳ chỉ muốn giúp thái tử điện hạ dọn dẹp đồ đạc thêm thôi ạ. Xin thái tử điện hạ hãy tha mạng. Đứng lên đi. Sau này nếu thật sự rảnh rỗi, trên giá sách phía sau người có mấy quyển sách, chủ yếu là sách sử và thơ ca. Nô tỳ đa tạ thái tử điện hạ. Biết xoa bóp không? Biết ạ. Thỉnh thoảng nghĩa phụ trở về, khi mệt, nô tỳ sẽ xoa bóp vai cho ông ấy. Vậy ngươi xoa bóp cho ta đi. Sau khi trở về nhớ nói với ông ấy hôm nay người đã xoa bóp vai cho ta. Như vậy
hắn sẽ không sai khiến ngươi làm việc khác nữa. Nô tỳ đã rõ. Chỉ huy sứ Lục Huyên Linh cầu kiến. Thuộc hạ Lục Huyên Linh tham kiến Thái tử điện hạ. Ngươi về nói với Vương phi, bảo nàng ta tự dùng bữa đi. Tần Nhược Lan, phải không? Điện hạ, hiện tại nàng ta đang đi lại trước điện của ta. Ngươi làm chỉ huy sứ nhiều năm như vậy, có phải vẫn còn một số kẻ không biết nên nghe theo ngươi hay Hải công công phải không? Bây giờ Tần Nhược Lan đang ở chỗ ta, Hải công công tự nhiên biết nên làm như thế nào. Ngươi cứ yên tâm mà loại bỏ những kẻ không cần thiết đi. Xin điện hạ yên tâm, thuộc hạ nắm chắc trong tay. Điều quan trọng nhất của Đông Xưởng chính là tình báo, tiếp đến mới là cấm vệ quân. Ngươi hãy quản lý tốt cấm vệ quân. Còn Đông Xưởng thì đừng có ý đồ gì cả. Dù sao thì chức vụ của bọn họ ngươi không thể nào làm được đâu. Thuộc hạ chỉ biết thứ điện hạ ban cho thuộc hạ mới là của thuộc hạ. Điện hạ, đây là sổ sách lương thực dự trữ trong nhà của hộ bộ thượng thư. Tên Tử Vĩ Nguyên này còn giàu hơn cả bổn vương. Ở kinh thành tuy nói là có chút sản nghiệp, nhưng nhà họ Từ đông người lắm, hắn không thể nào tích trữ được nhiều lương thực như vậy. Hộ bộ muốn làm phản sao? Bản vương vừa đối đầu với hộ bộ, vừa diệt cả nhà Từ Vĩ Nguyên, lương thực cứu trợ mà cũng dám chỉ hoãn. Đầu của hộ bộ không muốn nữa sao? Vận Hà đang hứng chịu trận lụt tồi tệ nhất trong 50 năm qua. Hàng triệu người dân rơi vào cảnh màn trời chiếu đất. Tại sao nội các chỉ biết yêu cầu tỉnh Vân Hà tự lo liệu lương thực cứu trợ? Khơi bẩm điện hạ, hộ bộ bẩm báo quốc khố trống rỗng nên chỉ có thể để địa phương tự nghĩ cách. Thần Kiều Cảnh Huy bái kiến Thái tử điện hạ. Gặp bổn vương, sao người không quỳ? Luật đại thiên, thần tử chỉ quỳ trước hoàng thượng, hoàng hậu và thái hậu. Bổn vương giám quốc, gặp bổn vương như gặp phụ hoàng. Ngươi gặp quân vương không bái, chỉ có thể là tội mưu phản. Kéo tên loạn thần tặc tử này ra ngoài chém cho ta. Thái tử người sao tàn bạo như vậy, làm sao khiến bá quan tâm phục? Là xương cốt bọn văn nhân các người cứng, hay là đao của bổn vương sắc bén hơn? Thái tử tha mạng. Thái tử, một tên hộ bộ thị lang nho nhỏ cũng dám nhúng tay vào chuyện tranh giành quyền lực. Vậy bổn vương sẽ cho các người thấy kết cục của việc chọn sai phe phái là gì. Thái tử điện hạ, nghịch thần Kiều Cảnh Huy đã bị chém. Hải công công, có nô tài, người dẫn người đi tịch thu nhà Kiều Cảnh Huy, trục xuất khỏi kinh thành, vĩnh viễn không được vào kinh. Tuân mệnh. Người đi thông báo Tần Nhược Lan, bảo nàng ấy cùng bổn vương đi một chuyến. Tuân mệnh. Phong Thiên Khải điên rồi sao? Hộ bộ thượng thư dù gì cũng là quan chính nhị phẩm của triều đình, hắn cứ thế mà chém. Bây giờ chúng ta rất bị động. Ngô lão, lão tử nhịn ngươi rất lâu rồi, xem ta đánh người răng rơi đầy đất. Đứng lại. Đứng lại. Hai người là ai? Cầu thái tử nạp mạng đi. Đứng lại. Hai người làm gì đó? Thái tử nạp mạng đây. Né được nhát đầu tiên, né được nhát thứ hai sao? Người đâu? Mau đến đây, bảo vệ thái tử điện hạ. Cẩn thận. Nhược Lan, giết sạch lũ loạn thần tặc tử này cho bổn vương, thăng quan tiến chức cho các người. Mạt tướng đến cứu giá muộn, xin thái tử điện hạ ban chết, phong tỏa thành. Cho dù phải đào 3 thước đất cũng phải bắt chúng cho bổn vương. Người bị thương rồi, tạ điện hạ quan tâm. Nô tài không sao, trong đồng cung có một số loại thuốc, cần gì thì cứ đến đó mà lấy. Mau đứng dậy đi, tạ điện hạ. Lần này suýt nữa thì mất mạng. Nếu không có Tần Nhược Lan liều chết cứu giá, nếu không có Triệu Phong Vân xả thân bảo vệ, thì lần này các người có thể lo liệu hậu sự cho ta rồi. Không giết bọn chúng thì trời đất khó dung. Bọn chúng thật sự không biết sợ là gì. Lần này ngươi hộ giá có công, muốn gì cứ nói. Nô tài làm việc cho thái tử điện hạ là điều đương nhiên, không dám kể công. Người không dám nhận, nhưng ta không thể không ban thưởng. Như vậy đi, lần này những người tham gia hộ giá, mỗi người được thăng 1 bậc. Còn ngươi, bổn vương nhất thời chưa nghĩ ra thưởng gì, cứ ghi lại đã, sau này tính luôn một thể. Lão nô, tạ điện hạ. Tuy nhiên, vụ ám sát lần này cho thấy Đại Thiên đã nội ưu ngoại hoạn rồi. Vậy nên chuyện này nhất định phải điều tra đến cùng. Dạ, thái tử điện hạ. Điện hạ. Hôm nay, bổn vương vẫn còn nhớ như in. Nhược Lan lấy thân bảo vệ chủ, thật khiến thần thiếp hổ thẹn. Chuyện này, người đau buồn nhất vẫn là Hải công công.
Hắn xem Nhược Lan như con ruột. Mong Thái tử điện hạ hãy thông cảm cho hắn. Ái phi có lòng rồi. Bản vương sẽ không dễ dàng bỏ qua cho những tên phản nghịch đó. Trước đây ta chưa từng biết rốt cuộc là mỹ nhân như thế nào mới có thể khiến quân vương sau khi lên giường thì ngày mai không muốn lâm triều. Bây giờ ta đã hiểu rồi. Thái tử điện hạ, ý người là thần thiếp sẽ khiến đất nước lầm than sao? Nếu thật sự là như vậy, bản vương nguyện ý bị nàng hại. Vậy điện hạ còn chờ gì nữa? Thái tử điện hạ, không xong rồi. Thái tử điện hạ, hoàng hậu bị Bát vương gia ám sát. Mẫu hậu, Nhi thần không biết. Nữ trong phủ thì vệ dám mang cả sát thủ vào cung, lại dùng cách này làm hại mẫu hậu. Nhi thần vạn lần đáng chết. Xin mẫu hậu tha thứ. Ngươi không phải rất tự trách và áy náy sao? Xin mẫu hậu giáng tội. Sao không dập đầu? Tiếp tục dập đầu đi. Như vậy mới thể hiện được tấm lòng hối lỗi của ngươi. Nhi thần có tội. Ngươi của thật có tội. Tội lớn nhất của ngươi chính là thực hiện 2 lần ám sát. Lần thứ nhất không giết được bản vương, lần thứ 2 không giết chết được mẫu hậu. Kẻ phế vật như người giữ lại còn có ý nghĩa gì nữa? Điện hạ, thần đệ không hiểu ý điện hạ là gì. Không thừa nhận phải không? Không thừa nhận cũng được. Bản vương cũng chưa từng hy vọng người sẽ thừa nhận. Nhưng có một số chuyện cũng không cần bằng chứng. Đúng không? Nhi thần thật sự không biết gì cả. Nhi thần một lòng chỉ muốn đến thăm mẫu hậu, tuyệt đối không có nửa điểm ý đồ bất chính. Trời đất chứng giám, nếu có vi phạm lời thề này sẽ không chết tử tế. Thái tử điện hạ, đều là lỗi của thần. Ở đây không có phần ngươi lên tiếng. Có thể nghĩ ra khổ nhục kế này, các ngươi cũng lợi hại thật đấy. Thái tử điện hạ, thống lĩnh cũng là, bảo vệ không được hoàng hậu, giữ lại có ích gì? Bản vương xem ra chuyện này của thật có liên quan đến lão Bát. Thái tử từ trong lòng phát lạnh, vì hoàng hậu đã nói như vậy. Trừng phạt. Đúng rồi, Bát vương gia dù sao cũng là bát đệ của bản vương. Trừng phạt vậy là được rồi. Bất quá, đúng là có một việc. Gần đây, Tú Ý vệ ở khắp nơi trong nước truy bắt phản tặc. Của thật bắt được một số loạn thần tặc tử. Bản vương hy vọng có một giám sát quan. Vậy để Bát vương gia thay bản vương làm giám sát quan này. Ý như thế nào? Thần đệ nguyện ý. Vậy thì tốt. Bản vương kỳ vọng Bát vương gia biểu hiện tốt. Nghe nói Trương thống lĩnh bị giết rồi, đừng nhắc đến tên phế vật đó nữa. Vâng, còn tên Triệu Phong Vân kia, gần đây có động tĩnh gì không? Hắn từ khi nhậm chức thống lĩnh cấm quân cũng chẳng huấn luyện binh mã, ngày ngày lôi kéo các tướng sĩ lớn nhỏ tỷ võ. Hiện tại, quân đội từ trên xuống dưới tất cả binh sĩ đều rất sùng bái hắn. Điều này cũng không khó hiểu. Bất quá, nghe nói trong quân có rất nhiều người bất mãn với hắn. Phong Thiên Khải tên tiểu tử này đang giở trò quỷ gì vậy? Vất vả lắm mới đưa được thống lĩnh cấm quân thành người của mình, vậy mà không tranh thủ lôi kéo tướng sĩ. Vậy đi, người mau chóng lan truyền tin đồn trong số các quan trung tầng. Cứ nói, tiểu tử kia muốn thanh trừng các tướng sĩ cấm quân, khích động cảm xúc của bọn họ. Sau đó, với tốc độ sét đánh không kịp bưng tai, giết chết Triệu Phong Vân kia. Điện hạ, thuộc hạ nhận được mật báo. Ngô Hải Đào, phó tướng quân, có ý định câu kết với một số phản động bình biến. Ngô Hải Đào, thuộc hạ của Lưu Trung Phong. Đúng vậy, báo tin cho Triệu Phong Vân. Hắn sẽ biết phải làm gì. Rõ cạn. Tướng quân thật sự là cái thế vô song, thuộc hạ bội phục. Khen ngợi rồi. Sao lại hết rượu rồi? Người đâu? Đem cho Triệu tướng quân một bình. Triệu Phong Vân là người mới đến. Có điều gì khiến Ngô tướng quân không vui? Tại hạ xin được tạ lỗi. Ôi không dám, không dám. Tướng quân nói gì vậy? Tướng quân, này sao vậy? Ta còn chưa giết cao thủ nào. Không biết đầu óc cao thủ có gì khác người thường không? Triệu Phong Vân, giờ chết của ngươi đến rồi. Còn lời chăn chối gì không? Cười cái gì? Sắp chết đến nơi rồi. Chỉ bằng ngươi tên phế vật này, đừng hòng giết ta. Triệu Phong Vân, ngươi nói cái gì? Ta nói ngươi tên phế vật. Mở to mắt chó ra mà nhìn phía sau đi. Ngươi muốn làm gì? Họ Triệu, ngươi dám giở trò với ta? Thái tử điện hạ là thái tử giám quốc, là thiên tử tương lai. Các người dám mưu phản, phải bị tru di. Mang hắn về cho Cẩm Y vệ, chờ thánh chỉ xử lý. Tuân lệnh.
Thái sư, Ngô Hải Đào, bọn họ thất bại rồi sao? Cái gì? Ngô Hải Đào cũng là bán bộ tông sư, cộng thêm mấy tên tướng quân cấp trung, vẫn không bắt được tên Triệu Phong Vân đã uống nhuyễn kim tán. Nghe nói tối qua thái tử cũng xuất hiện ở doanh trại cấm vệ quân. Phong Thiên Khải cũng đi. Mạng lưới thái tử phủ không theo dõi sao? Thái sư, hắn ra ngoài bí mật. Ngay cả tên thái giám thân cận Tiểu An Tử cũng không mang theo. Chỉ vì một tên thái giám thân cận mà lơ là. Nuôi bọn chúng vô ích. Nghĩa phụ, bớt giận. Hắn buông lòng ngươi rồi. Vâng, nghĩa phụ. Từ sau khi ta bị ám sát, hắn liền buông lòng cảnh giác với ta. Giờ Kim Vân Tú có thể tự do hành động rồi. Đừng trách nghĩa phụ, không làm vậy. Hắn sẽ không bao giờ tin tưởng ngươi đâu. Con hiểu rồi, nghĩa phụ. Con chưa bao giờ dám oán trách nghĩa phụ và nương nương. Ngươi hiểu được là tốt. Nói chuyện chính sự đi. Gần đây, hắn có động tĩnh gì mới không? Từ sau khi con bị thương, hắn không còn đến tìm con nữa. Có lần thị nữ nói, hắn thường xuyên ở lại chỗ Đồng Tiểu Bạch qua đêm, con gái của lão già Trấn Bắc tướng quân Đồng Bắc Hải. Ngươi về trước đi. Đừng để hắn nghi ngờ. Vâng. Nương nương, phụ thân của nương nương, Trấn Bắc tướng quân phái người đến thăm người, đang ở bên ngoài chờ đợi. Điện hạ, trước đây là do bản vương đã lạnh nhạt với nàng, lo lắng nàng sẽ phải chịu uất ức khi ở bên bản vương. Hiểu rồi, mau đi đi. Nhanh kể cho ta nghe tình hình của phụ thân gần đây thế nào. Tướng quân dạo này vẫn khỏe, chỉ là cái gì? Gần đây tướng quân có ý muốn hồi kinh. Phụ thân cả đời chinh chiến xa trường, sao lại đột ngột như vậy? Tướng quân có biết đây là vì sao không? Tướng quân có chút bất mãn với chính lệnh của hoàng thượng, nên mới có ý nghĩ như vậy. Phụ thân nắm giữ Bắc quân, là kim chỉ nam của Đại Thiên. Một khi phụ thân hồi kinh, Bắc quân chắc chắn sẽ bị phe cánh của thái sư khống chế, bất lợi cho thái tử. Xin tướng quân hãy nói giúp ta với phụ thân. Hiện nay thái tử điện hạ anh minh thần võ, văn trị võ công đều là thượng thừa. Xin phụ thân hãy kiên trì thêm một thời gian nữa. Tiểu Bạch thật sự nói như vậy sao? Là nương nương nói như vậy. Mong tướng quân hãy kiên trì thêm một thời gian nữa. Thái tử điện hạ nhất định sẽ xoay chuyển được tình thế triều đình hiện nay. Nếu Tiểu Bạch đã lên tiếng rồi, vậy lão phu sẽ xem thử thái tử điện hạ này có bản lĩnh gì. Tướng quân, vậy chúng ta cần phải làm gì? Lưu Trung Phong sau khi biết thái tử và con gái ta đã nối lại tình xưa, hắn nhất định sẽ nhớ đến thế lực của ta, nghĩ cách để ta hồi kinh. Bây giờ chúng ta phải nghĩ cách ngăn cản ta hồi kinh. Gần đây phía Nam Thiên Lang Quốc không phải có một số bộ lạc di chuyển sao? Chúng ta hãy phóng đại sự việc này lên. Như vậy thái tử điện hạ sẽ có lý do để ngăn cản việc tấu trình, không có việc lui triều. Thần, có bản tấu. Thái sư mời nói, quân Bắc bảo vệ biên cương Đại Thiên cần có lực chiến đấu mạnh. Trấn Bắc tướng quân Đồng Bắc Hải nay đã cao tuổi, sợ rằng sức khỏe khó mà đảm đương. Thân, thỉnh cầu hoàng thượng cho Đồng tướng quân hồi kinh an dưỡng tuổi già. Tuyển chọn một vị tướng trẻ tuổi thay thế trấn giữ biên cương phía Bắc. Thái sư, Đồng tướng quân năm nay chưa tới 50, đang là tuổi sung sức. Sao lại nói là đã cao tuổi rồi? Tiểu An Tử, chưa. Gần đây, các bộ lạc phía Nam của Thiên Lang Quốc có nhiều động tĩnh bất thường. Thần sợ rằng biên giới phía Bắc sẽ xảy ra chiến sự. Kính xin triều đình sớm điều động lương thảo. Kỳ lạ, ta còn chưa phát tín hiệu liên lạc với đại hãn Thiên Lang Quốc là Nhĩ Bà Lợi. Sao biên giới phía Bắc lại xảy ra chuyện rồi? Được rồi, nếu không còn việc gì nữa thì bãi triều. Thái tử điện hạ, người đến bắt ta đi. Bắt được nàng rồi. Điện hạ thật là nhàn nhã. Muội muội không biết tỷ tỷ đến, có chỗ tiếp đón không chu toàn, mong tỷ tỷ thứ lỗi. Ái phi, ta chỉ là đang nô đùa với Tiểu Bạch một chút thôi, có gì to tát đâu. Ta đến chỗ Lưu Trung Phong để tìm hiểu tin tức cho chàng, còn chàng thì ở đây vui vẻ với mỹ nhân của mình. Vậy, bản vương tạ lỗi với nàng, chỉ biết bắt nạt người ta. Bản vương thật sự biết lỗi rồi. Nàng mau nói đi, ta muốn về Ứng Thiên phủ một chuyến. Được, đều nghe theo nàng, nhưng bây giờ thì không được. Chờ chúng ta trừ khử xong Lưu Trung Phong, bản vương sẽ đưa nàng về Ứng Thiên phủ, vậy mới được chứ. Lưu Trung Phong ở triều đình yêu cầu Đồng Bắc Hải hồi kinh, đã bị chàng từ chối. Hắn dự định sẽ âm thầm sai người ở bộ binh cắt giảm quân nhu của Bắc quân. Hơn nữa, hắn còn cấu kết với Thiên Lang Quốc, đại hãn là Nhĩ Bà Lợi. Bây giờ sứ giả chắc chắn đang ở trong phủ của hắn. Cái gì? Lão già đó dám bán nước cầu vinh sao? Dù sao tin tức ta cũng đã truyền đạt rồi. Ta về phòng nghỉ ngơi đây. Không thể tiếp tục như vậy nữa. Lão già đó hôm nay dám cấu kết với ngoại bang, ngày mai sẽ dẫn quân tạo phản. Tiểu An Tử, có, mau đi gọi Triệu Phong Vân đến đây cho ta. Tướng quân bố Hà là, đây là trà cống từ thời tiên đế, mời ngài thưởng thức. Trà ngon như vậy ta uống lần đầu đấy. Đợi ngươi về, ta cho ngươi mang mấy cân về. Lưu thái sư của Nhiên Hào Sảng, tướng quân
không biết Đại Hán đã chuẩn bị xong chưa? Thái sư yên tâm. Đại Hán đã tập kết 10 vạn quân. 3 ngày nữa sẽ xuất binh. Vậy ta yên tâm rồi, người đâu? Đây là bản đồ bố trí binh lực của Bắc quân. Tướng quân, còn phải hứa với ta một việc. Lưu Thái sư, cứ nói. Đông Bắc Hải phải chết. Được, Lưu Thái sư. Hợp tác vui vẻ. Đại nhân, đây là thống kê lương thảo chuẩn bị cấp cho Bắc quân năm nay. Năm nay mất mùa, giảm một nửa đi, chuẩn bị vận lương đi. Tuân lệnh. Lũ người nắm quyền này, đánh giặc thì kém, đấu đá nội bộ thì giỏi. Giang sơn tươi đẹp này sớm muộn gì cũng thuộc về Thiên Lang quốc ta. Sợ là giấc mộng đẹp của ngươi sắp tan thành mây khói rồi. Ngươi là ai? Người lấy mạng ngươi. Tướng quân, 10 vạn quân Thiên Lang quốc đã bao vây Trịnh Bắc thành. Hiện trong thành chưa đến 5 vạn. Quân cứu viện từ các cửa ải khác chưa đến kịp, bỏ chạy mau, trung lượng. Có mà tướng, là tướng quân của Đại Thiên, còn dám nói đến chuyện bỏ chạy, giết. Ái phi, nàng sao vậy? Điện hạ, xin hãy cứu phụ thân của thần thiếp. Ái phi đừng hoảng, bản vương lập tức vào triều, bàn bạc cách giải cứu cho Đông lão tướng quân. Thái tử điện hạ giá lâm. Các vị ái khanh, tấu báo từ biên giới phía Bắc người đã biết, Thiên Lang quốc giáp tâm bất chính, phái 10 vạn quân đánh xuống phía Nam. Việc này nên đối phó thế nào? Điện hạ, kế sách hiện nay là phải nhanh chóng phái quân ứng cứu. Đồng lão tướng quân một đời chinh chiến, nếu xảy ra chuyện ở biên giới phía Bắc, sợ là sẽ khiến cả thiên hạ thất vọng. Vậy theo ý Thái sư, làm sao cứu người được? Điện hạ có thể phái các tỉnh vệ sở binh làm đội quân tiên phong để đảm bảo vạn nhất, còn cần điều động đội quân thứ hai. Cái gì? Kinh thành 3 vạn cấm quân. Nếu có cấm quân xuất kích, Đồng lão tướng quân nhất định có thể an toàn trở về. Người lùi xuống trước đi, không có lệnh của bổn cung, không ai được vào. Bệ hạ, ta và người phu thê 20 năm, ta thật sự không muốn như vậy. Nhưng là ai bảo người chắn đường nhà họ Lưu chúng ta? Mau, người đâu? Bệ hạ tỉnh mau rồi. Chuyển thái y. Điện hạ, trong cung. Trong cung xảy ra đại sự. Hải công công, làm sao vậy? Hoàng thượng, tỉnh rồi. Người nói cái gì? Hoàng nhi, con đến rồi. Phụ hoàng tỉnh lại, nhi thần nhất thời hoảng hốt, xin phụ hoàng thứ tội. Chư vị ái khanh, chấm hôn mê khoảng thời gian này, có việc gì xảy ra không? Xin bệ hạ thu hồi quyền giám quốc của thái tử. Ồ, đây là vì sao? Chẳng lẽ thái tử giám quốc lại làm bậy sao? Bệ hạ, Thiên Lang quốc 10 vạn đại quân Nam Hạ. Chính là bởi vì trong thời gian thái tử giám quốc, vì quốc khố trống rỗng, cắt giảm quân phí Bắc quân, cho nên mới để Thiên Lang quốc thừa cơ hội. Hoàng nhi, có chuyện này sao? Phụ hoàng, nhi thần không dám. Nhi thần phái 3 vạn đại quân Bắc thượng chi viện, chẳng mấy chốc là có thể giải vây cho trấn Bắc thành. Nhưng mà việc cắt giảm quân phí Bắc quân, nhi thần chưa từng được biết. Bẩm bệ hạ, việc này có phải thái tử sai khiến không? Truyền hộ bộ thượng thư, hỏi một câu là biết ngay. Trần Ái Khanh, bệ hạ minh giám, năm nay mùa màng thất bát, việc quân nhu cho Bắc quân khiến thần hao tâm tổn trí. Thái tử điện hạ thấy thần vất vả, liền nói năm nay trước tiên cắt giảm một nửa, sang năm bổ sung lại là được. Phụ hoàng minh giám, nhi thần chưa từng nói qua những lời này, ngàn tính vạn tính, không ngờ lão già này lại tỉnh lại được. Nếu bây giờ ông ta phế truất ngôi thái tử của ta. Trần Ái Khanh, ngươi có bằng chứng gì không? Bệ hạ, nếu việc này thật sự là do thái tử làm, thì sao lại để lại bằng chứng? Hiện nay nhân chứng vật chứng đều có, chân tướng sự việc thế nào còn cần điều tra thêm. Nhưng trong thời gian điều tra mà để thái tử tiếp tục nắm quyền giám quốc, sợ là sẽ khiến thiên hạ bất mãn. Lão già này đang chơi ta đây mà. Ngôi thái tử không dễ phế được, thì trước tiên sẽ lấy quyền giám quốc của ta. Phụ hoàng, người vừa mới tỉnh lại, nếu nhi thần của người không vì phụ hoàng phân yêu, sợ là sẽ khiến bệnh tình của người thêm nặng. Kính xin phụ hoàng minh xét. Hoàng nhi nói có lý. Đây là bằng chứng bộ binh thượng thư cố ý cắt giảm quân phí của Bắc quân. Ta giải quyết xong việc rồi nàng mới đưa ta cái này. Thái tử điện hạ, ban ngày ban mặt không có việc gì chính đáng để thái tử sao? Thân mật với nữ nhân của mình thì có gì sai? Diệt trừ xong Lưu Trung Phong, ta tự nhiên sẽ cam tâm tình nguyện sinh con đẻ cái cho chàng. Nhưng hiện tại trên triều hơn nửa các quan viên vẫn là người của hắn. Trước tiên hãy nghĩ cách giữ mạng sống của mình đã.
Tề Thị Lang, người nhậm chức ở bộ binh bao nhiêu năm rồi? Bẩm điện hạ, thần ở bộ binh đã được 30 năm. Bản vương nhớ, Trần Hồng Vĩ, từ khi vào bộ binh đến khi nhậm chức thượng thư, cũng chỉ mới 5 năm. 也不过才5年。 Tư lịch của ngươi hơn hắn nhiều như vậy. Chỉ vì ngươi không muốn đồng lõa với thái sư, mà chịu đứng dưới trướng một kẻ bất tài như Trần Hồng Vĩ. Ngươi cảm tâm sao? Điện hạ, chỉ cần vì nước vì dân, chức vị gì thần đều không quan tâm. Nhưng bản vương quan tâm. Đây là bằng chứng Trần Hồng Vĩ lén lút cắt giảm quân phí của Bắc quân. Trên chiều ngày mai, ngươi hãy đưa nó ra. Chức vị bộ binh thượng thư này chính là của ngươi. Thái tử điện hạ, thần muốn luận tội bộ binh thượng thư Trần Hồng Vĩ. Bên trong ghi chép chi tiết bằng chứng Trần Hồng Vĩ tự ý cắt giảm quân phí của Bắc quân. Là bộ binh thượng thư, vậy mà lại tự ý cắt giảm quân phí của Bắc quân, khiến cho Đại Thiên ta Biên Cương lâm vào tình thế nguy hiểm. Hiện nay, quân ta đang phải đổ máu chặn giặc Thiên Lang. Người lại dám bớt xén quân lương. Xin ngài hãy cứu học sinh một mạng, thái sư. Cút. To gan, Trần Hồng Vĩ, đến nước này rồi ngươi còn dám vu oan giá họa cho thái sư. Bản vương thấy kỳ lạ là sao phụ hoàng vừa tỉnh lại hôm qua thì thái sư lập tức dâng sớ luận tội ta. Thì ra là ngươi giở trò quỷ kế, lừa gạt thái sư, khiến bản vương và thái sư bất hòa. Giờ bản vương đã biết chân tướng, ngươi còn muốn lôi kéo thái sư vào. Ngươi đâu? Lột sạch áo mũ của hắn, tống giam vào ngục, chọn ngày xử trảm. Binh bộ thượng thư Trần Hồng Vĩ đã bị xử tội. Tề Quang Minh, ngươi tạm thời tiếp quản công việc của binh bộ. 暂时代管兵部，以观后效。 Thần lĩnh chỉ. Bệ hạ tin mừng. Tin mừng. Triệu Phong Vân đã phối hợp cùng Đồng tướng quân đánh tan quân Thiên Lang ở ngoài thành trấn Bắc, giết 2 vạn tên, bắt sống 5 vạn tên, 3 vạn quân Thiên Lang còn lại đang chạy tán loạn. Nguy cơ Bắc Cảnh đã được giải trừ. Tốt, quả nhiên là cao thủ của Hoàng Lăng vệ. Đã không ra tay thì đã thôi. Ra tay là phải kinh thiên động địa. Hiện tại bọn họ đang ở đâu? Triệu Phong Vân đang dẫn 3 vạn quân cấm vệ về kinh, còn Đồng tướng quân cải trang trà trộn trong đó. Ngươi đi tìm danh y, đợi nhạc phụ hồi kinh, hãy chữa trị thật tốt cho ông ấy. Tuân chỉ. À phải rồi, phụ hoàng ta hiện giờ thế nào rồi? Tình hình của bệ hạ ngày càng chuyển biến xấu, so với lúc trước khi chưa tỉnh lại còn tệ hơn. Ta biết rồi, ngươi lùi xuống đi. Lão nô cáo lui. Nếu ta đoán không nhầm thì chuyện hoàng thượng đột nhiên tỉnh lại rồi lại nôn ra máu hôn mê đều là do Lưu Trung Phong và Lưu Xuân Hoa giở trò quỷ. Giang Nam xảy ra đại dịch châu chấu rồi. Ngài có rất nhiều sản nghiệp ở Giang Nam, phải nhanh chóng đi cứu tế, không vội. Chờ thêm chút nữa. Thái sư, tại sao vậy? Dập tắt bây giờ thì làm sao ta có lý do để tên tiểu tử đó đi Giang Nam? Nếu hắn không đi Giang Nam thì làm sao ta có cơ hội bố trí ở kinh thành? Thái sư mưu lược sâu xa, tại hạ bội phục. Người phái người đến Giang Nam, bí mật cất giấu hết số lương thực cứu tế. Ảnh hưởng của nạn châu chấu phải được mở rộng. Phụ thân, cuối cùng người cũng về kinh rồi. Mạt tướng, tham kiến thái tử điện hạ. Nhạc phụ, người đang làm gì vậy? Điện hạ, tuy người là con rể của Mạt tướng, nhưng Mạt tướng không thể quyền lễ nghĩa. Được rồi, mời điện hạ an tọa. Tại sao điện hạ lại để lão phu đợi ở nhà, mà không phải là ta đi bái kiến người? Trong phủ của ta, tên Lưu Trung Phong đó, từ khi bệ hạ có vấn đề về sức khỏe, đã tìm mọi cách cài cắm người của hắn vào các bộ. Không ngờ bệ hạ bệnh nặng, hắn lại dám công khai nhúng tay vào thái tử phủ. Kẻ phản nghịch như vậy, ai ai cũng có thể giết. Xin điện hạ thứ tội. Mạt tướng tính tình thẳng thắn. Trước đây, Mạt tướng cũng từng nghĩ điện hạ là gỗ mục không thể khác. Nhưng sau những lời của điện hạ, Mạt tướng mới hiểu là đã hiểu lầm điện hạ. Ta sao có thể trách tội nhạc phụ? Nếu điện hạ không chê bai, đồng ra nguyện làm tiên phong cho điện hạ, vậy thì tốt quá. Nhạc phụ là chiến thần Bắc Cương của Đại Thiên ta. 30 vạn đại quân của 9 trấn Bắc Cương đều nằm trong tay nhạc phụ. Có nhạc phụ ở đây, ta muốn làm gì cũng thêm 3 phần tự tin. Điện hạ yên tâm, lão phu nhất định không phụ lòng mong đợi. 30 vạn thiết kỵ Bắc Cương mãi mãi là hậu thuẫn vững chắc nhất của điện hạ. Các vị ai khanh không có việc gì nữa thì bãi triều điện hạ. Thần có bản tấu. Thái sư, còn chuyện gì nữa sao? Nạn châu chấu ở phía Nam ngày càng nghiêm trọng. Phần lớn tiền bạc và lương thực cứu trợ của triều đình đã không cánh mà bay. Sao lại nghiêm trọng hơn? Hơn nữa lại có kẻ dám cả gan động vào tiền bạc và lương thực cứu trợ hiện nay là cần phải nhanh chóng giải quyết. Đợi sau khi nạn châu chấu qua đi rồi điều tra truy cứu trách nhiệm. Bản vương sẽ đích thân đi điều tra. Như vậy thì tốt quá. Thái tử điện hạ đích thân đi. Cho dù nạn châu chấu có nghiêm trọng hơn nữa thì thần cũng không phải lo lắng. Nghiêm trọng hơn nữa thì bỏ đi. Chỉ mong trong khoảng thời gian bản vương không có ở kinh thành, đừng có xảy ra chuyện gì là được. Thần nhất định sẽ thay thái tử điện hạ bảo vệ kinh thành.
Chuyến đi Giang Nam cứu trợ lần này không hề dễ dàng. Binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn thôi. Theo Đô Tài thấy, lần này Thái sư đang dùng kế điều Hổ Ly Sơn, mục đích là để người rời khỏi kinh thành. Nếu bản vương không rời khỏi kinh thành, thì đám yêu ma quỷ quái kia làm sao dám lộ diện gây chuyện. Vậy tại sao lần này người lại muốn mang ta theo? Hiện tại trong mắt Lưu Trung Phong, nàng đã có được sự tín nhiệm của bản vương. Nếu không mang nàng theo, hắn chắc chắn sẽ nghi ngờ. Triệu An Tử đi gọi Triệu Phong Vân đến đây. Chuyến đi Giang Nam lần này, vấn đề an toàn của bản vương vẫn phải giao cho vị sư phụ này. Xem ra nạn lụt ở Giang Nam lần này rất nghiêm trọng. Ngoài đường không một bóng người bán rau, ngay cả những người ra đường cũng đều vội vã, nét mặt thất thần. Đám quan lại này thật đáng chết. Thiên tai như vậy mà chúng lại không có hành động gì. Vậy tại sao chúng ta không đi gặp những quan lại đó? Chuyến đi Giang Nam lần này của bản vương vẫn chưa để lộ hành trình ra ngoài. Một khi chúng biết bản vương đến, chắc chắn chúng sẽ cố tình làm ra vẻ bề ngoài cho bản vương xem. Nếu như vậy, bản vương sẽ không thể điều tra ra được gì. Điện hạ, dựa theo địa điểm cuối cùng xuất hiện của số lương thực cứu trợ bị mất, chắc chắn là bị 3 gia tộc giàu có Giang Nam cướp đi rồi. Có bằng chứng gì không? Cái này tạm thời vẫn chưa tìm thấy. Cũng đã 1 tháng trôi qua rồi, thái tử vẫn chưa tới. Phải đến sớm mới đúng. Đúng vậy, không chừng tên thái tử này là một tên phế vật. Trên đường không biết dẫn thái tử phi đi du sơn ngoạn thủy ở đâu rồi. Chúng ta vẫn không nên chủ quan. Hắn có thể cùng thái sư rằng cô ở kinh thành lâu như vậy, chắc chắn là có chút bản lĩnh. Nào, chúng ta cùng cạn chén này. Chúc thái sư sớm ngày lên ngôi, phòng cho chúng ta là hoàng thương đại thiên. Con phố này cũng khá là sạch sẽ ngăn nắp nhỉ. Ấy, ngươi nhìn xem, đó là cái gì? Tiểu nhị, đây là đang làm gì vậy? Vị khách quan này, nhìn trang phục của ngài không giống người Giang Nam. Chúng ta từ kinh thành đến đây buôn bán. Khách quan có thơ không? Thơ thì có 1 bài, nhưng mà cần trưởng quầy của các người đích thần đến nghe. Khách quan khẩu khí cũng không nhỏ, không hổ là người đến từ kinh thành. Được rồi, ta đi gọi trưởng quầy của chúng ta. Người đang làm gì vậy? Nhìn tiểu lâu này xem. Bức tường dùng vật liệu quý giá, kiến trúc nguy nga tráng lệ, không giống như người bình thường có thể tiêu xài nổi. Chúng ta mới đến đây, ngay cả một nguồn tin tức tử tế cũng không có. Nơi này có thể tìm hiểu thông tin đấy. Trưởng quầy, vị này chính là vị khách vừa rồi nói có thơ. Quý khách đến chơi, có lỗi tiếp đón chậm trễ, mời vào trong. Thượng phí quan gia áp tiểu nang. Thơ hay, khách quan. Thơ hay, bài thơ này bề ngoài viết về quán rượu say của chúng ta có hẹ 50 cần tươi ngon, bên trong lại chất chứa ý tự đắc kỳ lạc, thuận theo tự nhiên, càng khiến người ta có cảm giác khoáng đạt. Trưởng quầy, có hài lòng không? Hài lòng. Người đâu? Mang rượu và thức ăn lên đây. Ta muốn cùng vị khách quý này uống đến say mềm mới thôi. Ái chà, khách quý của Nhiên tiểu lượng cao, đã uống hết bò vào rượu nút chuối, vậy mà sắc mặt không đổi. Vương mỗ bái phục. Đa tạ trưởng quý khoản đãi. Hôm nay thời gian không còn sớm nữa, và phu nhân xin về khách điếm nghỉ ngơi trước. Quý khách đi thong thả. Hai người này không phải là thương nhân kinh thành đơn giản như vậy đâu. Như vậy mới có chút dáng vẻ hiển thê lương mẫu chứ. Ta là sợ chàng xảy ra chuyện, không ai thay ta báo thù. Nàng đừng có cứng miệng, nói chính sự đi. Hôm nay chàng cùng Hoàng Vĩnh Trung ăn cơm, có cảm thấy gì không? Tên Hoàng Vĩnh Trung này chắc không phải là người quản lý cao nhất của tiểu lâu đó, cùng lắm chỉ là một gia phó có địa vị cao hơn một chút. Quả thực, trên người hắn không có khí chất của một phú hào thực sự. Ai? Giang Nam thủ phủ Hoàng Thiên Bảo, cầu kiến quý nhân. Quý nhân là nhân vật lớn từ kinh thành đến, tại hạ chỉ muốn cầu một con đường thăng tiến. Người biết ta là ai? Thảo dân Hoàng Thiên Bảo, khấu kiến thái tử điện hạ. Đứng lên đi. Ngươi làm sao biết bổn vương là thái tử? Thảo dân tuy là một thương nhân, nhưng ở kinh thành cũng có chút ít nhân mạch. Thảo dân tự nhiên biết, thái tử điện hạ khi so tài với Bát Vương gia đã sáng tác bài tương tiến tiều đã truyền khắp kinh thành. Trong giới thương nhân, tại hạ tự nhiên cũng biết. Tại hạ hiểu rõ điện hạ sẽ không công bố hành trình thực sự đến Giang Nam lần này, nên đã sắp xếp tiểu lâu tổ chức hội thi thơ muốn kết giao với điện hạ. Ngay cả việc này mà hắn cũng biết tính người thích thể hiện, nhất định sẽ mắc câu. Hoàng Thiên Bảo, ngươi là người thông minh, nhưng quá thông minh lại không tốt. Thái tử điện hạ, tiểu nhân đây chỉ là chút thông minh nhỏ bé, không dám búa rượu qua mắt thờ. Nói đi, ngươi muốn con đường thăng tiến như thế nào? Điện hạ, Giang Nam tam đại hào thương đều nghe lệnh thái sư. Nếu ta không nghĩ cách, sớm muộn gì cũng bị bọn họ nuốt chừng. Hoàng Thiên Bảo, ngươi hãy suy nghĩ cho kỹ. Hiện giờ thế lực của bổn vương không bằng Lưu Trung Phong, ngươi không sợ cuối cùng sẽ thất bại sao? Thế lực của ngài và thái sư hiện giờ đang lên xuống thất thường, đánh bại hắn là chuyện sớm muộn. Được, đã vậy, bổn vương giao cho ngươi một nhiệm vụ. Xin thái tử điện hạ phân phó, chuẩn bị một ít cát nguyên liệu, sau đó chuẩn bị một cái lò luyện sắt, đặt ở trang viên ngoài thành của ngươi.
Thái tử điện hạ muốn những thứ này để làm gì? Đến lúc đó, ngươi tự nhiên sẽ biết. Ngoài ra, hãy tung tin tức 3 ngày sau, Thái tử sẽ tổ chức đại hội đấu giá bảo vật tại lầu Xây Tiên. Đến lúc đó, tất cả các thương gia giàu có ở Giang Nam đều có mặt. Hoàng gia chủ, lâu rồi không gặp. Ôi chao, Phạm gia chủ, lâu rồi không gặp. Tề gia chủ, Vương gia chủ, ngài cũng đến rồi. Vị này là thương nhân đến từ kinh thành, mời vào trong. Phong Vân, hãy làm cẩn thận một chút. Điện hạ yên tâm. Thái sư, Giang Đàm báo tin tìm được tung tích của hắn rồi. Vẫn chưa biết, bức thư này được gửi cách đây 3 ngày. Phạm gia nói thái tử đang chuẩn bị tổ chức một đại hội bảo vật ở Giang Nam. Đại hội bảo vật? Hắn có thể có bảo vật gì chứ? Đường dây ở thái tử phủ cũng không nói hắn mang theo vật quý giá gì khi rời đi. Ngươi hãy truyền lệnh cho đường dây của Trấn Nam tướng quân. Phong Thiên Khải vừa trở về thì hãy gửi món quà lớn đó. Mọi người, đại hội đấu giá bảo vật xin được phép bắt đầu. Bảo vật đầu tiên. Đây là bảo vật đầu tiên. Thất thải lưu quang, lưu ly Phật. Đây chính là bảo vật mà chàng nói sao? Thế nào, không làm nàng thất vọng chứ? Tối thượng bảo Phật. Giá khởi điểm 50 vạn lượng bạc. Mỗi lần tăng giá không được ít hơn 10 vạn lượng. 100 vạn lượng, không ai được tranh giành với ta. Phạm, ngươi có ý gì đây? Tề gia ta 4 đời thờ Phật, ta trả 150 vạn lượng. Lão Tề, cuối năm nay là thọ yến của thái sư. Năm ngoái ngươi đã chiếm hết hào quang, năm nay cũng phải cho huynh đệ một chút lợi lộc chứ. Ta ra 180 vạn lượng. Bảo vật này ta nhất định phải có được. Ta ra 200 vạn lượng. Cuối năm nay là thọ yến của Lưu Trung Phong. Xem ra năm nay hắn không qua sinh nhật rồi. Còn có người tăng giá không? Vậy thì tốt. Vậy, bảo vật này với giá 200 vạn lượng bạc trắng bán cho Tề gia gia chủ. Chúc mừng, chu vị nhường rồi. Chuỗi hạt này có tên là Hải Dương Chi Lệ, là bảo vật mà Thái tử điện hạ lúc còn trẻ ra khơi đánh bắt. Giá khởi điểm 100 vạn lượng bạc trắng. Mỗi lần tăng giá không được ít hơn 20 vạn. 300 vạn, ít nữa. Ta gả tiểu nữ nhà ta làm thiếp, sao ta có thể không lấy một món bảo vật nào? Nếu đã như vậy, vậy ta sẽ không tranh với người nữa. Lão Vương, vừa rồi ta có được một pho tượng Phật bằng lưu ly. Vật này ta tặng cho ngươi. Nếu Phạm gia chủ và Tề gia chủ đều không tăng giá, vậy Hải Dương Chi Lệ này sẽ thuộc về Vương gia gia chủ với giá 300 vạn lượng bạc trắng. Tiếp theo là bảo vật cuối cùng của buổi đấu giá hôm nay. Vòng tay này là Thái tử điện hạ lúc trước ra ngoài biển tìm kiếm tiên nhân tu tiên hải ngoại. Bên trong chứa âm dương nhị khí, đeo lâu dài có thể kéo dài tuổi thọ. Chàng cũng giỏi bịa chuyện thật đấy. Sao ta lại không biết chàng đã từng tìm kiếm tiên sơn ở hải ngoại chứ? Hiện nay Giang Nam gặp nạn châu chấu, thái tử không thể thấy dân chúng chịu khổ, cho nên mới đem bảo vật này ra. Chỉ mong có thể quyên góp được chút tiền này đều sẽ dùng cho bá tánh. Thái tử đúng là cùng đường rồi. Bảo vật như vậy cũng đem ra bán lấy tiền. Thái tử như vậy còn tranh giành cái gì nữa? Chỉ bằng sớm nhường Giang Sơn cho thái sử đi. 3 người chúng ta nguyện chi 500 vạn lượng, ủng hộ Thái tử điện hạ cứu tế thiên tài. Vậy mà thật sự có người bị chàng lừa gạt đấy. 3 người này ngược lại cũng có chút dũng khí. Sau khi dọn dẹp xong Tề Vương và Phạm gia, có thể nâng đỡ bọn họ. Tham kiến Thái tử điện hạ, mọi người bình thân. Hôm nay ở đây không có Thái tử điện hạ, chỉ có một người muốn quyên góp tiền. Đa tạ chư vị đã rộng lượng giúp đỡ. Chuyện hôm nay bách tính thiên hạ sẽ nhớ, bản vương sẽ nhớ, thiên hạ cũng sẽ nhớ. Thái tử điện hạ, vòng tay âm dương này. Điện hạ, Thái tử điện hạ, Thảo dân nguyện bỏ ra 600 vạn lượng, nhưng Thảo dân muốn có vòng tay này. Phạm gia chủ, lời này là thật sao? Thái tử điện hạ, đây là 100 vạn lượng, 500 vạn lượng còn lại ta sẽ cho người mang đến ngay. Phạm gia chủ, thật là thương gia vì nước vì dân. Thảo dân nhất định không phụ lòng mong đợi của thái tử, sẽ cho người đi lấy. Bảo vật đó không thể bán. Điện hạ lo lắng cho dân chúng, nhưng người cũng phải bảo trọng lòng dạ thái tử chúng ta thật không bằng. 500 vạn lượng tiền cứu trợ thiên tai, 3 người chúng ta vẫn sẽ góp. Điện hạ, chúng ta chỉ mong thái tử sớm ngày cứu trợ thiên tai, trả lại cho Giang Nam một vùng yên bình. Ta hiểu rồi.
三位， Buổi đấu giá đến đây là kết thúc. Cửa hàng của các vị chắc cũng bận. Hôm nay cứ về trước đi. Hoàng gia chủ, ngươi có ý gì? Thái tử điện hạ, đây đều là kế hoạch của ngươi sao? Nghe nói vương gia chủ trong số 3 vị đại phú thương ở Giang Nam luôn là người có túi tiền dùng dình nhất. Rất nhiều lần tính kế hoàng gia đều là do vương gia chủ nghĩ ra. Hôm nay gặp mặt, quả nhiên đồn đúng như lời. Thái tử điện hạ khen ngợi. Thái tử điện hạ, hôm nay muốn lấy mạng 3 người chúng ta sao? Để ta xem đã. Phong Vân, làm việc thế nào rồi? Điện hạ, mặt tướng may mắn hoàn thành nhiệm vụ. Đây là toàn bộ bằng chứng cấu kết của 3 nhà thương gia này. Tốt. Không hổ danh là trợ thủ đắc lực của bổn vương. Ngươi lần này mở đại hội bảo vật, vậy mà không phải vì số tiền này. Thông minh đấy, nhưng lại không dùng đúng chỗ. Dụ 3 người chúng ta đến đây, lợi dụng lúc nhà chúng ta trống không, lấy đi những bằng chứng này. Mùng 8 tháng 8, gia đình nhà họ Vương đã cướp được 50 vạn lượng bạc cứu trợ đầu tiên tại khu rừng cách thành Bắc 10 dặm. Ngày 12 tháng 9, gia đình nhà họ Phạm đã cướp được chuyến hàng cứu trợ thứ 4 tại bãi đá cách thành Tây Bắc 30 dặm. Thái tử điện hạ thật là giỏi tính toán. Chiêu này là muốn minh tu xám độ trần thương, giả vờ náo loạn cả kinh thành. Tổng cộng đã gửi đi 5 lần tiền cứu trợ, tổng cộng 200 vạn lượng bạc, 50 vạn gánh lương thảo. Đây đều là lương thực cứu mạng của hàng triệu nạn dân. Các người có còn chút lương tâm nào không? Khiến bao nhiêu người dân phải tha hương cầu thực, chết đói ngoài đồng hoang. Thái tử điện hạ, đừng nói nữa, đừng giả nhân giả nghĩa nữa. Cả thiên hạ này đều là của Phong gia các người. Dân chúng sống không đổi phải nổi dậy tạo phản. Nhưng điều đó thì có liên quan gì đến chúng ta? Dân chúng tạo phản là phản Phong gia các người, chứ không phải chúng ta. Hừ, hay lắm, không phản các người. Chẳng lẽ các người chưa từng nghĩ tới khi dân chúng tạo phản, có thể sẽ tiện tay treo cổ các người lên cây hay không? Dân chúng tạo phản, Thái sư đại nhân tự nhiên sẽ trở về dẹp loạn. Đến lúc đó thiên hạ sẽ lại thái bình thịnh trị. Thái sư nhất định sẽ bảo vệ chúng ta an toàn vô sự, vinh hoa phú quý. Năm đó khi Thái tổ hoàng đế khởi binh, Vương gia các người cũng từng tài trợ. 200 năm qua, triều đình chưa từng bạc đãi các người. Tại sao Vương gia lại làm như vậy? Không có triều đại nào là tồn tại mãi mãi. Thiên khí số đã tận, ta là gia chủ Vương gia, tự nhiên phải tìm đường khác. Chỉ tiếc là không thể kiên trì đến ngày Thái sư đăng cơ để Vương gia ta được hưởng vinh hoa phú quý. Nhưng Thái tử, từ khi người đặt chân đến Giang Nam, Thái sư đã thắng rồi. Nơi này chính là nơi cất giấu số tiền cứu trợ mà 3 thương gia đã cướp được. Năm đó khi Thái tổ hoàng đế khởi binh, Vương gia chúng ta cũng có rất nhiều người trong tộc đi theo. Lúc đó, nhà họ Vương cũng chỉ là một thương nhân nhỏ. Mọi người đều vì muốn cho bá tánh có cuộc sống tốt đẹp hơn mà chiến đấu. Nhưng chỉ mới 200 năm trôi qua, mọi thứ lại quay về như cũ rồi. Bất kể có bao nhiêu gian thương hay kẻ bất chính, thần đều sẽ vì điện hạ mà chu diệt bọn chúng. Lịch sử là một vòng tuần hoàn, và bài học duy nhất mà con người có thể học được từ vòng tuần hoàn này chính là không bao giờ học được bài học nào cả. Người đời trước không lo nghĩ thì người đời sau sẽ phải than thở. Người đời sau than thở mà không thấy được thì cũng khiến cho người đời sau phải chịu nỗi đau của người đời sau nữa. Thái tử điện hạ. Thái tử điện hạ giá lâm. Hạ quan, có lỗi tiếp đón chậm chế. Đi, bản vương không có thời gian nghe người nói nhảm ở đây. Nhanh chóng thiết lập lều trại xung quanh thành trì, khẩn trương đưa lương thực ngàn lượng vàng của Phạm, Tề, Vương, 3 nhà cũng bị bản vương tịch thu hết rồi. Toàn bộ tài sản đều dùng để cứu trợ thiên tai. 1 tháng không trị được nạn châu chấu ở Giang Nam, bản vương sẽ trị tội ngươi. Thật không ngờ, chàng cũng có chút bản lĩnh đấy. Lên lúc giải quyết xong 3 nhà đó, vị tướng tài giỏi nhất không phải là người giết địch trên chiến trường, mà là chờ đợi đối thủ phạm sai lầm rồi giáng cho một đòn chí mạng. Ta vẫn luôn cho rằng câu này có nghĩa là vị tướng tài giỏi không cần lập nhiều công lao. Nếu tướng quân không có công lao thì làm sao là tướng quân tài giỏi? Nói chàng béo, chàng còn thở gấp. Sao vậy? Đây là mấy món bảo bối mà chàng làm ra, cũng chỉ để gài bẫy 3 nhà đó. Giờ mất hết rồi, không chừa lại cho ta cái nào cả. Ta còn tưởng chuyện gì, chỉ là mấy thứ đồ bỏ đi. Bảo bối đẹp như vậy ta chưa từng thấy bao giờ. Mấy thứ đồ bỏ đi đó, sau khi tịch thu của 3 nhà đó, ta đã tiện tay tặng cho Hoàng Thiên Bảo rồi. Chàng tặng cho Hoàng Thiên Bảo cũng không chừa lại cho ta một cái. Nàng xem, đây là cái gì? Cái gì đây? Bảo bối tinh xảo như vậy chưa từng thấy bao giờ. Mấy thứ đồ bỏ đi đó chỉ là thủy tinh thôi, chỉ cần có cát, muốn tạo bao nhiêu thì tạo. Nhưng cái này thì khác, đây là kim cương, là vật trời ban cho. Điện hạ, có tin tức khẩn cấp gì? Đợi lát. Lão nô có tin tức khẩn cấp, thưa điện hạ. Vào đi. Thưa điện hạ, đây là tin tức khẩn cấp. Cái gì đây? Đây là thứ cướp được ở ngoại thành sáng nay. Là thư gửi đến phủ thái sư. Thư gửi đến phủ thái sư, phủ trấn Nam tướng quân. Thế nào, trong thư nói gì vậy? Trấn Nam tướng quân Lý Chí Phong muốn Lưu Trung Phong cho ông ta làm quốc công. Như vậy, ông ta sẽ ủng hộ Lưu Trung Phong. Lý Chí Phong không phải là người chưa bao giờ tham gia vào cuộc chiến triều đình sao? Sao lại thế này? Trấn Đông tướng quân và Trấn Tây tướng quân luôn là thuộc hạ trung thành của Lưu Trung Phong. Trấn Bắc tướng quân là nhạc phụ của ta. Lúc này mà ông ấy không lên tiếng thì sẽ không được lòng cả hai bên. Giọng điệu của Lý Chí Phong rất thận trọng. Hình như ông ta vẫn chưa thương lượng xong điều kiện được lắm Lưu Trung Phong.
Thật là không yên phận, ta vừa về kinh đã tặng món quà lớn vậy, bây giờ chúng ta phải làm sao? Ra tay trước để chiếm ưu thế, bắt giam Lưu Trung Phong. Không được, Lưu Trung Phong có nhiều người ủng hộ. Ở kinh thành, hắn rất thận trọng, về cơ bản không có cơ hội nào vi phạm luật lệ. Chúng ta ra tay với hắn một cách không do dự, chắc chắn sẽ gây ra náo loạn. Vậy thì, Hải Công Công, hãy lấy danh nghĩa phủ thái tử triệu tập trấn Nam tướng quân Lý Chí Phong về kinh nhận chức. Tuân chỉ. Thái sư, bên trấn Nam tướng quân đã chuẩn bị xong xuôi rồi. Được, lần này ta muốn xem hắn phá giải thế nào. 他怎么破局？ Phụ thân, xảy ra chuyện lớn rồi. Có thể xảy ra chuyện lớn trong triều có người là lão bộ hạ trước đây của người, nghe nói thái sư định kiến nghị tước binh quyền của người. Cái gì? Lưu Trung Phong tước binh quyền của ta để làm gì? Từ khi thái tử giám quốc đến nay, người vẫn chưa bày tỏ ủng hộ ai cả. Như vậy, hai bên đều không yên tâm về người, nói không chừng bây giờ họ đều đang nghi ngờ người, định nhìn họ đấu đá lẫn nhau, chờ thời cơ ngư ông đắc lợi. Nói đùa gì vậy? Một thái tử bất tài phế vật, một quyền thần mưu đồ bất chính, ta ủng hộ ai chứ? Có lệnh của thái tử. Thái tử lấy danh nghĩa giám quốc yêu cầu ta về kinh nhận chức. Cái gì gọi là người về kinh? Lúc này gọi ta về kinh, sợ là phụ thân tuyệt đối không thể về kinh. Người mà về bây giờ, hắn tuyệt đối không có ý tốt, ta nào có thể không biết. Nhưng lúc này nếu không về kinh, sẽ là kháng chỉ. Hắn là thái tử giám quốc, công khai kháng chỉ có thể bị chém đầu. Phụ thân, tướng quân, mọi người đây là... Tướng quân, lời người nói lúc nãy chúng ta đều nghe thấy cả rồi, tuyệt đối không thể về kinh. Đúng vậy tướng quân, tên Lưu Trung Phong và thái tử kia chắc chắn là sợ tướng quân đứng ngoài. Ngư ông đắc lợi nên đã hợp sức muốn mưu hại tướng quân, không thể để hắn toại nguyện. Hắn bất nhân thì đừng trách chúng ta bất nghĩa. Chúng ta phản hắn đi, phản hắn luôn. Phụ thân, 25 vạn quân Trinh Nam, ngoại trừ quân Trinh Bắc, có thể nói là không ai địch nổi. Phản thế nào? Điện hạ, không xong rồi. Có chuyện gì? Từ từ nói. Điện hạ, quân Trinh Nam tạo phản rồi. Cái gì? Các vị ái khanh, Trinh Nam tướng quân tạo phản, có đối sách gì không? Còn giả chết với bổn vương nữa hả? 25 vạn quân Trinh Nam tạo phản, nếu đánh vào kinh thành thì các ngươi đều phải chết. Điện hạ, tướng quân Nam Cương tạo phản, tình hình hiện tại chưa rõ, chi bằng phái người đi hòa giải trước để lo liệu hậu sự. Thái sư vẫn thật bình tĩnh. Vậy thì chuyện đàm phán giao cho thái sư đi. Vi thần tuổi đã cao, chuyện sống chết như thế này, vi thần vạn lần không dám nhận. Thái sư thật là thẳng thắn. Đàm phán gì chứ, không cần nói nhiều, dám tạo phản thì đánh. Điện hạ, vạn lần không được. Phía Nam vừa mới dẹp xong đạn châu chấu, hiện tại quốc khố trống rỗng, mong điện hạ lấy hoa làm quý. Tên nhóc này còn tưởng mình thông minh lắm, chỉ là một chút mưu mẹo nhỏ đã tự tay ép Lý Chí Phong tạo phản. Kế sách của huynh quả nhiên là vô song thiên hạ, tên phế vật đó làm sao có thể là đối thủ. Điện hạ, quân viễn Trinh phương Bắc không thể dễ dàng điều động. Hãy để ta dẫn 3 vạn quân cấm vệ đi. Triệu Phong Vân lần trước bị vây hãm ở Bắc Cương, ngươi vừa dẫn quân cấm vệ đi thì Lưu Trung Phong lập tức nhắm vào điện hạ. Lần này nếu ngươi đi thảo phạt, nếu lại là kế điệu hổ ly sơn, thì tính mạng của điện hạ sẽ ra sao? 25 vạn quân Nam Cương tạo phản, nếu không sớm dẹp loạn thì công lao của điện hạ ở Giang Nam sẽ thành áo cưới cho kẻ khác. Giang Sơn của điện hạ phải làm sao đây? Cường từ đoạt lý, còn gì quan trọng hơn tính mạng của điện hạ? Được rồi, đừng cãi nhau nữa. Phong Vân, mau chóng chuẩn bị binh mã lương thảo, ta sẽ để tân nhiệm binh bộ thượng thư toàn quyền phối hợp với ngươi, cố gắng sớm bình định chiến sự. Mà tướng tuân lệnh, Huyền Linh, ngươi lập tức điều tra việc này. Bản vương cảm thấy việc này rất kỳ lạ. Bức thư của Lý Chí Phong gửi cho Lưu Trung Phong đã bị chặn lại, bọn họ chắc chắn vẫn chưa đạt thành nhất trí. Tại sao Lý Chí Phong lại tạo phản chỉ vì ta triệu tập hắn về kinh thành chứ? Ý của điện hạ là dùng kế mượn dao giết người. Thuộc hạ hiểu rồi. Thuộc hạ lập tức đi ngay. Hôm qua bản vương vị hành, phát hiện người đi đường đều có vẻ mặt lo lắng, vội vã. Hải Công Công, ngươi có biết tại sao không? Điện hạ, gần đây giá lương thực trong kinh thành tăng vọt, giá lương thực tăng vọt. Hải Công Công, ngươi đi gọi Lục Hiên Văn đến gặp ta. Tuân lệnh. Thần Lục Hiên Văn, hộ bộ thượng thư, tham thái tử điện hạ. Miễn lễ, bình thân điện hạ. Lục thượng thư, người có biết nguyên nhân giá lương thực trong kinh thành gần đây tăng vọt không? Là do các thương nhân lớn trong kinh thành lấy cớ chiến loạn quân viễn Trinh phương Nam mà tăng giá lương thực. Họ nói chiến sự ưu tiên quân nhu, lương thực còn lại không nhiều cho nên mới tăng giá lương thực. Cái gì? Bọn gian thương này thật là to gan. Thần cũng muốn trừng trị, chỉ là bọn họ có âm mưu từ trước. Thần không có chứng cứ. Thôi, chuyện này cũng không trách ngươi. Ngươi bây giờ đi gửi thiếp mời cho các thương gia lớn, nói tối nay bản vương muốn mở tiệc chiêu đãi ở Thái tử phủ.
Thái sư, Triệu Phong Vân đã dẫn quân cấm vệ giao chiến với quân Viễn Chinh phương Nam. Tình hình chiến sự thế nào? Hai bên thương vong không lớn. Thương vong không lớn. Xem ra tên Phong Điền Khởi kia đã phát hiện ra điều gì rồi. Cho nội gián trong quân Viễn Chinh phương Nam thêm dầu vào lửa. Đốt lửa cho lớn. Đến lúc đó, không phải hắn muốn dừng là dừng được đâu. 就能停得了的。 Học trò bái kiến ân sư. Gần đây kế hoạch thuận lợi không? Ân sư diệu kế vô song. Kế hoạch rất thuận lợi. Hiện tại dân chúng trong kinh thành kêu than không dứt. Học trò đã phái người phao tin đồn là do thái tử nhất ý cô hành. Muốn điều động đại quân mới dẫn đến giá lương thực trong kinh thành tăng vọt. Hiện tại dân chúng vô cùng bất mãn với hắn. Tốt. Đấu với ta. Hắn còn non lắm. Còn nữa, sư phụ, thái tử sau khi biết chuyện này dựng tiệc chiêu đãi cả đám thương nhân kinh thành. Người xem có cần can thiệp không? Tùy ngươi. Thái tử điện hạ, gia tộc họ Tiền, thương nhân giàu nhất kinh thành nói hôm nay bị cảm phong hàn, hơi bất tiện. Các thương nhân khác nghe vậy thì nói nhà họ Tiền không đến. Họ càng không có tư cách đến. Lũ gian thương này to gan. Đã là bản vương mời không được họ, vậy bản vương sẽ tự mình đi. Hải công công, có, mang theo người của ngươi. Cùng bản vương đến xem thử Tiền gia chủ rốt cuộc mắc bệnh gì. 到底是什么病？ Chu đại nhân, thái tử dẫn theo cầm y vệ đến phủ của ta rồi. Xem ra là muốn hỏi tội. Chuyện này thực sự không sao chứ? 150 vạn lượng ngân phiếu. Tiền gia chủ thật hiểu chuyện. Nếu đã vậy, bản quan tự nhiên sẽ không để thái tử động đến ngươi. Ngươi cứ yên tâm, đa tạ Chu đại nhân. Cho dù lát nữa thái tử không để mặt ta, nhưng sau lưng bản quan là thái sư, hắn không dám không để mặt đâu. Thái tử điện hạ giá đáo. Tham kiến thái tử điện hạ. Tiền gia chủ, bản vương nghe nói ngươi lâm bệnh, không thể ra gió. Sao lại khỏe mạnh đứng ở đây? Không sợ bệnh tình nặng thêm sao? Hay là bởi vì kinh Triệu Doãn Chu đại nhân ở đây nên mới từ chối lời mời của bản vương? Mặt mũi của bản vương còn không bằng Chu đại nhân sao? Thái tử điện hạ, vi thần thấy có vẻ như có hiểu lầm gì ở đây. Điện hạ là thiên hoàng quý tộc, sao phải chấp nhặt với một thương nhân? Nếu điện hạ cảm thấy tiền gia chủ đã làm mất mặt ngài, vậy thì tiền gia chủ hãy xin lỗi điện hạ là được rồi. Thái tử điện hạ, thảo dân ngu muội không biết ý của thái tử điện hạ, xin thái tử điện hạ thứ tội, hay cho một màn song kiếm hợp bích, kẻ đóng vai ác, người đóng vai hiền. Xin lỗi mà cũng qua loa lấy lệ, vậy thì bổn vương ra tay cũng không áy náy nữa. Điện hạ, ngài có ý gì? Đường đường là kinh Triệu Doãn tam phẩm, lại qua lại mật thiết với một tên thương nhân, còn dám hỏi bổn vương là có ý gì? Vi thần kết giao với ai? Hình như không phạm luật pháp. Hay cho câu không phạm luật pháp. Hải công công, lục soát người hắn cho ta. Biết đâu lại có thứ khiến chúng ta mở rộng tầm mắt. Người đâu? Điện hạ, hạ quan không hề phạm luật. Sao ngài có thể làm vậy? Lát nữa là phạm luật ngay. Lục soát. Đây là ngân phiếu 1.500.000 lượng. Dấu ân trên này là của tiền gia. Hay cho câu chưa phạm luật. Vậy ngươi nói xem đây là chuyện gì? Ta chỉ là kinh doanh bình thường, sao ta biết được tiền siêu ngân trong nhà Chu đại nhân có thương vụ nào lên tới 1.500.000 lượng bạc? 达到150万两白银的规模。 Chu toàn tài, đừng tưởng sau lưng có Lưu Chu phòng chống lưng thì bổn vương không dám động đến ngươi. Thái sư là ân sư của ta, vậy thì nên hiểu rõ phận lượng của ta. Ta là tâm phúc của thái sư. Thật sự tưởng bổn vương không dám giết ngươi. Thái tử thì đã sao? Nếu chọc giận thái sư, dù ngươi là thái tử cũng khó thoát khỏi tai ương. Nếu bây giờ thả ta ra, ngân phiếu này sẽ thuộc về thái tử. Chúng ta mỗi người nhịn một bước, chẳng phải tốt hơn sao? Ngươi có tư cách gì mà nói chuyện mỗi người nhịn một bước với ta? Người đâu? Kinh Triệu Doãn, Chu toàn tài, trên không báo đáp đất nước, dưới không thương dân, tham nhũng, nhận hối lộ, làm sang làm bậy, kéo ra ngoài. Thái sư, thái tử ngày càng quá đáng rồi. Lợi dụng quyền thế hết lần này đến lần khác, hắn không còn biết ai là người nắm quyền trong triều nữa rồi. Hôm nay dám ngang nhiên giết chết Kinh Triệu Doãn, một tam phẩm đại thiên, ngày mai sẽ dám ở ngay trên Kim Loan điện này mà đại khai sát giới, sát quần thần. Thái sư, không thể tiếp tục như vậy nữa, quả thực là vậy. 7 ngày nữa, ngươi và ta sẽ dẫn bá quan bức cung. Bức cung ta đã bí mật truyền tin cho quân Trình Đông. 1 vạn thiết kỵ, 7 ngày nữa. 7 ngày nữa sẽ đến kinh thành. Kế hoạch của thái sư thật chu toàn. Khâm phục, đã sắp xếp chu đáo như vậy. Ta sẽ đi liên lạc với các quan đại thần ngay. Được, đi chậm thôi. Mang gói thuốc độc này cho Văn Tử Yên, bảo nó tìm cơ hội hạ độc Phong Thiên Khải. Ái phi, mau lại thay y phục cho bổ vương. Thay y phục gì nữa? Chẳng suýt nữa thì mất mạng rồi có biết không? Cái gì? Môn khách của Lưu Trung Phong đến đưa thuốc độc cho thiếp. Hắn vẫn chưa biết thiếp đã phản bội hắn. Lưu Trung Phong đã điều 1 vạn thiết kỵ từ quân Trình Đông
Nếu đến lúc đó chàng vẫn chưa chịu buông bỏ quyền lực thì hắn sẽ... Không thể nào, cứ thế là xong sao? Nếu chàng chịu từ bỏ quyền giám quốc thì 1 tháng sau thuốc này mới có tác dụng. 1 tháng sau, nếu chàng chưa chết thì hắn mới biết được ta đã phản bội. Không được. Bỏ xuống thì sẽ trở thành con cá nằm trên điện hạ. Thuộc hạ đã tra rõ. Bức thư mà Lý Chí Phong gửi cho Lưu Trung Phong trước đó là giả. Là Lưu Trung Phong cố tình làm giả để chúng ta lấy được. Thật là trúng kế của Lưu Trung Phong rồi. Huyên Linh, người có nghe câu người bị giết thì sẽ chết chưa? 人被杀就会死。 Thuộc hạ chưa từng nghe qua, cho dù hắn có địa vị cao đến đâu. Chỉ cần một nhát dao thì cũng sẽ trở thành một người chết. Vậy điện hạ muốn ra tay trước. Điều động 100 thị vệ giỏi nhất mai phục ở Thái tử phủ. 时刻埋伏在太子府。 Phụ thân, tại sao lại cho con giúp quân đột ngột vậy? Vân Quý, hôm nay thương vong của chúng ta quá lớn. Không thể tiếp tục đánh nữa, nếu tiếp tục tấn công thì chắc chắn có thể công phá được tuyến phòng thủ đầu tiên. Đủ rồi, không cần phải nói nữa. Chúng ta rút quân về trước. Đợi sau khi thu hoạch vụ mùa xong sẽ tính tiếp. Muộn thế này, có chuyện gì vậy? Có tấu trình, 3 ngày trước, Triệu Phong Vân đã đánh bại đội quân của Lý Vân Quý, con gái của Lý Chí Phong, người lãnh đạo quân đội chinh phạt phương Nam ở lĩnh Nam. Hiện tại, quân đội chinh phạt phương Nam sắp rút lui về gần căn cứ của Triệu Phong Vân hỏi, liệu có nên thừa thắng truy kích hay không? 3 vạn quân đánh bại 25 vạn quân. Quân đội phương Nam vừa mới bại trận, trong thời gian ngắn sẽ không tấn công nữa. Người hãy viết thư báo cho Triệu Phong Vân, bảo cô ta nhanh chóng về kinh, một mình về thôi, càng nhanh càng tốt. Tuân lệnh điện hạ. Đi làm việc đi. Còn 5 ngày nữa, nếu trong vòng 5 ngày mà không nghĩ ra cách phá giải cục diện này thì chỉ có thể cá chết lưới rách. Nói xem, cô tên là gì? Từ đâu đến, đi đâu, sao ngươi lại phát hiện ra ta? Ta đến đây chưa từng nói với ai. Tiếng cô gõ cửa, mở khóa đủ để đánh thức bổn vương rồi. Đáng ghét. Nghe nói, vị tướng quân chinh phạt phương Nam có một cô con gái không thua kém Nam Nhi. Chính là cha của cô. Từ lâu đã nghe danh Thái tử điện hạ chí mưu hơn người. Hôm nay gặp mặt, đồn đúng như lời, đã bị người bắt được rồi. Muốn giết muốn chém, cứ tự nhiên. Đã bị người bắt được rồi. Muốn giết muốn chém, cứ tự nhiên. Ngươi làm gì vậy? Như cô thấy đấy, bổn vương không giết cô. Ngươi. Chúng ta đều bị Lưu Trung Phong hãm hại. Ngươi có ý gì? Trước khi nhận được tin quân đội chinh phạt phương Nam của các cô tạo phản, bổn vương đã chặn được một bức thư của quân đội chinh phạt phương Nam gửi cho Lưu Trung Phong ở đây. Ngươi nói gì? Bức thư này là do Lưu Trung Phong cố tình giả mạo để bổn vương chặn được. Cô xem đi. Cha ta chưa bao giờ ham muốn chức vị và tước vị. Nếu không phải vì chuyện lần này, ông ấy đã định giải giáp về quê rồi. Nước cờ này của Lưu Trung Phong thật cao tay. Ý ngươi là sao? Ngươi có ý gì? Ngồi đi. Cô có biết sau khi các người tạo phản, hắn đã làm gì không? Hắn đã làm gì nữa? Hắn đã điều 10.000 thiết kỵ từ đội quân Trinh Đông vào kinh thành, làm con bài ép vua thoái vị. Vậy chẳng phải hiện giờ ngươi rất nguy hiểm sao? Không được, ta tuyệt đối không cho phép tên gian thần này xoán ngôi thành công. Này, ta còn chưa nói xong mà, cô nóng vội cái gì? Tính cô phải sửa đổi đi. Tính nóng như vậy làm sao dẫn binh được? Thái tử điện hạ của ta ơi, Lưu Trung Phong sắp sửa ép cung rồi. Chẳng lẽ ngươi không lo sao? Ta đương nhiên là lo lắng. Nhưng lo lắng thì có ích gì? Cho dù bây giờ cô quay về, đến đội quân Trinh Nam cũng cần 3 ngày. Khi cô đến nơi, nói chuyện này cho phụ thân cô, cũng không thể thay đổi được tình hình hiện tại ở kinh thành. Vậy ngươi muốn làm thế nào? Trận chiến này không thể dừng lại. Ngươi nói gì? Đã như thế này còn rồi, không bao rút quân về. Chỉ cần cuộc chiến này không dừng lại thì 3 vạn thiết kỵ sẽ không thể về kinh. 3 vạn thiết kỵ của ta không thể về kinh sẽ khiến Lưu Trung Phong xem nhẹ lực lượng của ta ở kinh thành. Trong tình huống hiện tại, nếu ta muốn phản bại thành thắng, chỉ có thể dựa vào sự chủ quan của hắn.
Nếu chúng ta tiếp tục đánh tiếp, nhất định sẽ có thương vong. Cho dù quân Trinh Nam của chúng ta và Triệu Phong Vân phối hợp giả đánh, cũng không thể không có ai chết. Những binh sĩ này không chết trên chiến trường chống giặc ngoại xâm, mà chết trong cuộc đấu tranh chính trị của các ngươi. Nếu Lưu Trung Phong soán ngôi thành công, đại thiên diệt vong, thiên hạ đại loạn, đến lúc đó sẽ có nhiều người chết hơn. Sau khi ta lên ngôi, sẽ xây dựng một ngôi miếu trung liệt ở kinh thành. Tất cả những người đã hy sinh vì nước vì dân đều có thể được hương khói muôn đời trong miếu trung liệt, bao gồm cả những chiến sĩ trong trận chiến này. Hy vọng người có thể giữ lời hứa. Điện hạ, điện hạ. Thái sư và các vị đại học sĩ đang chờ ở chính đường xin được gặp. Để bọn họ chờ. Trực tiếp xé rách mặt nạ rồi. Lũ già này dám trực tiếp ép cung, còn sợ xé rách mặt nạ sao? Những người này đều là trọng thần của triều đình. Chàng làm vậy chẳng phải càng dễ bị lật đổ ngôi vị giám quốc sao? Lý do quan trọng sao? Lưu Trung Phong hiện giờ dựa vào 1 vạn thiết kỵ tiến kinh. Có 1 vạn thiết kỵ này, cho dù bản vương không phạm sai lầm nào, thì Lưu Trung Phong cũng sẽ tìm ra tội danh gán lên đầu bản vương. Ta không bằng cho hắn một bước đến cùng, để hắn biết thế nào là hoang dâm vô độ. 什么叫做荒淫无度？ Chu đại nhân, nếu ngài không đủ kiên nhẫn chờ thì mời ngài về cho. Ta không có tâm trạng chạy vặt cho ngài. Ngươi, tên thái giám này, ngươi dám nói chuyện với lão phu như vậy? Giá ra tuy thân thể tàn khuyết, nhưng ít nhất còn biết chữ Trung Quân Ái Quốc viết như thế nào. Ngươi muốn chết sao? Thôi nào, Chu đại nhân, đừng quên mục đích chúng ta đến đây. Thái tử điện hạ, Chu đại nhân nãy giờ chờ sốt ruột rồi. 3 lần 7 lượt sai lão thần dục giã người. Chu đại nhân, để ngươi đợi lâu rồi. Có cần bản vương xin lỗi người không? Thái tử điện hạ xin bớt giận, chúng ta tuyệt không có ý mạo phạm. Chỉ là lão thần có việc quan trọng muốn thương nghị với thái tử điện hạ. Sáng sớm đã đến thái tử phủ gặp bản vương. Nếu ngươi không nói ra lý do rõ ràng. Điện hạ, lão thần mạo muội hỏi điện hạ. 7 ngày trước, điện hạ xuất cung có phải đã giết kinh Triệu Doãn, Chu Toàn Tài hay không? Đúng là có chuyện này. Không ngờ chuyện nhỏ này lại kinh động đến thái sư đại nhân. Lão phu phò trợ bệ hạ mấy chục năm, luôn được bệ hạ tín nhiệm. Nhưng thái tử điện hạ đã phạm tội lớn, nên lão thần chỉ có thể ra mặt ngăn cản. Xin hỏi, ngăn cản bản vương như thế nào? Kính xin điện hạ tạm thời buông bỏ quyền hành. 监国之权。 Kính xin thái tử điện hạ tạm thời buông bỏ quyền lực giám quốc. 监国之权。 Nếu bổn vương không đồng ý thì sao? 1 vạn thiết kỵ Đông Trinh quân đã ở ngoài cung chờ lệnh, để tránh náo loạn bên ngoài, làm bị thương thái tử điện hạ. Kính xin thái tử điện hạ tạm thời ở lại Đông cung này, không được ra ngoài, đợi đến khi hoàng thượng tỉnh lại. Thái tử điện hạ tự nhiên sẽ hiểu được tấm lòng của lão thần. Hỗn xược! Lưu Trung Phong, người muốn chết sao? 1 vạn thiết kỵ đã ở ngoài cung chờ lệnh rồi. Kính xin thái tử điện hạ suy nghĩ cho kỹ. Được lắm, lão già. May mà ta có tầm nhìn xa trông rộng, đã sớm giấu 100 thị vệ ở thái tử phủ, đủ để trước khi chúng xông vào hoàng cung giết chết hết lũ các người. 都砍死！ Hải công công, có nô tài. Ngươi chẳng lẽ không có chút kính sợ nào đối với liệt tổ liệt tông của hoàng thất sao? Thái tử điện hạ, hoàng thượng tỉnh rồi, muốn gặp thái tử điện hạ, đến Càn Thanh cung. Thật điên rồ, hắn vừa rồi thực sự muốn giết ta. Bảo quân Đông Trinh rút về hết đi, chúng ta không thể công khai tạo phản được. Đi thôi, chúng ta cũng đi, đến Càn Thanh cung. Phụ hoàng, con đến rồi. Phụ hoàng, ngươi tỉnh rồi. Hoàng thượng tỉnh rồi, thật là phúc của đại thiên, phúc của thiên hạ. Phụ hoàng ta vừa mới tỉnh lại, cơ thể còn rất yếu. Người hét lớn như vậy làm kinh động đến người, là muốn ta giết cả nhà ngươi sao? Trẫm không sao. Phụ hoàng, giờ người đã tỉnh lại rồi, hãy nghỉ ngơi cho khỏe. Việc triều chính vẫn cần người xử lý.
Huynh trưởng, sao hôm nay huynh không trực tiếp phái binh giết chết bọn chúng? Ngu xuẩn, Đại Thiên lập quốc 200 năm nay, huynh có thể lừa bọn binh lính rằng trong triều có gian thần cần phải thanh trừng, nhưng mà làm sao huynh thuyết phục bọn họ trực tiếp ra tay với hoàng thượng? Bọn họ đâu phải kẻ ngốc. Vậy bây giờ phải làm sao? Kế hoạch vốn tốt như vậy, kết quả lại thất bại trong gang tấc sao? Đừng vội, từ từ. Huynh còn có cách khác. 还有其他的办法。 Phong Vân đã về rồi. Điện hạ, 哎， cô đang làm gì vậy? Mạt tướng đã nghe Hải Công Công nói rồi. Lần này Lưu Trung Phong dám cả gan bức cung là vì Mạt tướng mang cấm vệ quân đi dẹp loạn. Đều là lỗi của Mạt tướng. Phong Vân bảo cô đi dẹp loạn là do bản vương tự mình quyết định. Sao có thể trách cô được? Điện hạ, Mạt tướng lập tức đi giết cả nhà Lưu Trung Phong. Khoan, đừng vội. Tuy cô đã về rồi, nhưng vẫn còn 3 vạn thiết kỵ quân ở lĩnh Nam, thêm 1 vạn cấm quân cũng chưa về đến trấn Đông Quân. Bản vương nói cùng hắn đồng quy vu tận là để dọa hắn thôi. Sao bản vương có thể thật sự muốn chết cùng loại người như hắn chứ? Mạt tướng hiểu rồi. Đúng rồi điện hạ. Mạt tướng đi ngang qua Giang Nam, Hoàng Thiên Bảo đã tìm gặp Mạt tướng, nhờ Mạt tướng truyền vật này cho điện hạ. Hoàng Thiên Bảo này lại lập công rồi. Huynh trưởng xảy ra chuyện rồi. Lại xảy ra chuyện gì nữa? Huynh còn nhớ lúc trước đưa cho Ôn Tử Yên gói thuốc độc không? Từ khi lão già Phong Vũ hội tỉnh lại, đến nay đã hơn 1 tháng rồi, nhưng Phong Thiên Khải vẫn chưa chết. Ý muội là Ôn Tử Yên phản bội. Con sói mắt trắng nuôi mãi không lớn này. Ta đã nói sao tên tiểu tử đó mỗi lần đều có thể hóa hiểm thành an. Ôn Tử Yên phản bội rất bất lợi cho chúng ta. Vậy thì để nó chết đi. Thái tử điện hạ nói, nương nương gần đây rất vất vả, đặc biệt bảo nô tỳ nấu canh sâm. Hắn vậy mà cũng biết quan tâm ta sao? Lúc sắp đi còn dặn dò nô tỳ. Hắn đi đâu rồi? Nô tỳ không biết. Để đó đi. Nương nương, thái tử điện hạ dặn nô tỳ phải nhìn nương nương uống hết bát canh sâm này, người mới yên tâm. Yên tâm. Hắn yên tâm cái gì chứ? Nương nương, người đây là lại. Nàng không sao chứ? Không sao, ai phái người tới? Xong rồi. Tử sĩ, thái sư, hoàng hậu nương nương, người phái đi, thất bại rồi. Hai lần. Giết một con nha đầu Ôn Tử Yến 2 lần đều không thành. Những tử sĩ nuôi đều là đồ phế vật sao? Bây giờ không thể dùng thủ đoạn bình thường được nữa rồi. Chuẩn bị binh mã riêng xong chưa? 3.000 binh mã riêng đã sẵn sàng trở lệnh. Tốt, người đi báo cho chúng biết. 3 ngày nữa, Phong Thiên Khải rời khỏi thành, lập tức ra tay. Lần này mà còn thất bại thì chúng cùng chết hết đi. Vâng. Phụ hoàng, hôm nay tế tổ, người đừng đi nữa, để nhi thần thay người đi. Sao có thể như vậy được? Liệt tổ liệt tông mà không gặp được chấm sẽ trách tội chấm mất. Ôi dào, liệt tổ liệt tông sẽ không trách tội người đâu. Thôi được rồi. Khải Nhi, tế tổ nhất định không được xảy ra sai sót. Các bước con đều rõ rồi chứ? Phụ hoàng cứ yên tâm, các bước nhi thần đều nhớ rõ. Giờ Khải Nhi đã trưởng thành rồi. Ta đợi con về. Thái sư, hoàng hậu thành công rồi, lão hoàng đế không đi tế tổ. Ồ, lần này dễ dàng vậy sao? Nói ra cũng lạ, thái tử cũng không muốn để hoàng đế ra khỏi cung. Không ngờ, cuối cùng hắn lại giúp ta một tay. Thôi vậy, cho hắn được toàn thây đi. To gan. Các người có ý gì? Có nghĩa là Đại Thiên Giang Sơn khi số đã tận, từ nay về sau Giang Sơn này sẽ không còn mang họ Phong nữa. Lưu Trung Phong, ngươi dám công nhiên soán ngôi. Ai bảo hai cha con các người không biết điều như vậy? Ban đầu ta còn muốn cho ngươi được chết già. Cho dù có mất Giang Sơn thì đó cũng là chuyện của con trai ngươi. Nhưng đó lại quá thông minh. Nếu lão thần không ra tay trước thì đó đã giết lão thần rồi. Lưu Chính Phong, chấm tự nhận đối với người không tệ.
Nhưng sao ngươi lại đối xử với trẫm như vậy? Đối xử với ta không tệ. Ngươi quên ngôi hoàng đế này của ngươi đến từ đâu rồi sao? Nếu không phải năm đó ở cửa Huyền Vũ ta đỡ cho ngươi một kiếm của nhị đệ, thì ngươi có mệnh ngồi lên long ỷ này sao? Năm đó ngươi đã nói với ta như thế nào nhỉ? Phú quý cùng hưởng. Nhưng lão thần vạn lần không ngờ tới, câu sau lại là giao kiếm, không để tình.不相扰。 Thái tử điện hạ, nghi thức tế tổ đã hoàn tất. Mệt mỏi quá. Tế tổ còn mệt hơn cả quẹt thẻ. Thái tử điện hạ. Thái tử điện hạ, Tiểu An tử, hoảng hốt như vậy, thành thể thống gì? Thái tử điện hạ, đại sự không ổn rồi. Chuyện gì? Lưu Trung Phong dẫn 4 vạn quân Lưu ra làm phản, hiện tại hoàng cung đã rơi vào tay hắn, nô tài liều chết mới trốn thoát được đến báo cho điện hạ. Người nói gì? Lưu Trung Phong làm phản? Phụ hoàng thì sao? Bệ hạ bị Lưu Trung Phong giam lỏng rồi. Mợ đó, sao ta không ngờ hắn lại liều lĩnh phát động binh biến trong lúc này? Điện hạ, Mạt tướng xin được dẫn quân xâm nhập hoàng cung giết chết Lưu Trung Phong. Không được. Hiện tại đám loạn quân kia đang bị Lưu Trung Phong khống chế, sẽ không manh động. Một khi Lưu Trung Phong chết, loại loạn binh này chắc chắn sẽ làm loạn cả kinh thành. Một mình cô không thể giết hết bọn chúng. Vậy phải làm sao? Điện hạ, Lưu Trung Phong có thể chết, nhưng hắn phải chết sau khi bản vương hồi kinh. Đi, hồi kinh. Huynh trưởng, thấy thế nào? Khó trách từ xưa đến nay có nhiều người muốn làm hoàng đế như vậy. Thái sư, Phong Thiên Khải đã trở về rồi, hắn đang ở ngay ngoài thành. Thái tử điện hạ, nếu bây giờ ngươi chịu buông tay chịu trói, ta có thể để ngươi và lão phụ hoàng không biết điều đó của ngươi được chết già. Ngươi có biết vì sao ta dám để ngươi mang theo binh lính đến đây, còn ta chỉ có một mình không? Vì sao vậy? Nói cho ngươi một bí mật. Thật ra, ta không phải là Phong Thiên Khải. Thái tử điện hạ, có lời gì thì nói cho rõ ràng. Nhớ cho kỹ, lần sau đừng chọc vào người xuyên không. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết. Hoàng thượng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Các khanh bình thân.